Rồi, chào cả nhà. Hôm nay thì mình sẽ đi đến một cái phần của vùng chọn để cho nó chắc chắn về cái phần mà vùng chọn mình đi qua cho nó ổn nhất nha, các bạn nhớ nha. Ok, vậy để muốn làm được cái điều này thì mình sẽ tạo ra cho các bạn một cái khổ giấy nha. Lúc này thì mình sẽ chọn một cái khổ giấy rất là đơn giản thôi, nó rơi tầm khoảng 800. Một chiều nữa thì mình sẽ để là 800. Và độ phân giải thì mình để là 150. Đó. Sau khi đã làm xong được toàn bộ tất cả những cái tiêu chí cài đặt như vừa rồi thì mình sẽ ấn vào phần Create để tạo ra một cái khổ giấy hình vuông. Và theo thông lệ bình thường thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái vùng chọn của chúng ta đây. Chúng ta có vùng chọn hình tròn và vùng chọn hình vuông. Và tất nhiên là mỗi một cái vùng chọn này đều có tiêu chí nhá. Thì các bạn để ý vào đây cho mình cái là khi mình tích vào đây một cái, các bạn sẽ nhìn chữ thanh thuộc tính ngang phía trên này. Đây là vùng chọn hình vuông. Và đây là các thuộc tính ở phía trên. Thuộc tính đầu tiên các bạn vẽ ra một cái vùng chọn. Nếu chúng ta vẽ ra bình thường thì nó là hình chữ nhật. Còn nếu mà chúng ta giữ shift ra thì nó trở thành hình vuông. Đó, nó rất là đơn giản. Chốt lại cái việc đầu tiên là như vậy. Và nhớ một điều rằng là tất cả những cái giá trị vùng chọn của các bạn mà các bạn vẽ ra thì nó có một cái nguyên tắc như sau mà chúng ta làm về thiết kế đồ họa hay là thiết kế trên Photoshop này. Cứ có vùng chọn, các bạn cứ lập ra cho mình một cái layer mới. Và khi đã có một layer mới thì mình sẽ đổ một cái màu mới cho nó. Thế là xong. Ok, lúc này thì chúng ta sẽ chọn một cái màu. Và sau khi chọn màu xong thì bạn sẽ dùng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đổ màu trong cái vùng chọn. Rồi, tất nhiên là sau khi làm xong thì tôi ấn vào Ctrl D. Tiếp theo nữa thì là chúng ta cũng có một cái thuộc tính thứ hai nữa là đây là thuộc tính gọi là giữ shift khi vẽ vùng chọn, có nghĩa là thêm vùng chọn. Có nhiều lúc là khi mà chúng ta vẽ tạo hình thì chúng ta có thể vẽ như thế này. Sau đó thì mình sẽ giữ tích sang biểu tượng thứ hai của cái vùng chọn như này thì tự khắc vẽ ra thì nó sẽ là thêm vùng chọn. Đấy, các bạn nhìn thấy thêm vùng chọn chưa? Và mình lập ra một layer mới thì mình sẽ đổ được một cái màu mới cho nó. Và lúc này nó sẽ là kết hợp giữa hai cái vùng chọn của mình. Và cái phím đó thì các bạn đã biết rồi, đó là lệnh gì ạ? Phím Shift thôi. Ctrl D là các bạn nhìn này. Nếu tôi không tích vào đây mà tôi muốn vẽ từ đầu thì tôi vẽ vào cái vùng như này nhá. Sau đó thì bạn chỉ cần giữ Shift cho tôi, bạn vẽ thêm như này thì tự khắc nó vùng chọn, tự khắc nó nhảy sang cái mục thứ hai trên thanh thuộc tính kìa kìa, bạn nhìn chưa? Đó. Rồi. Cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ có thuộc tính số 3. Đây là cộng vùng, đây là trừ vùng. Trừ vùng nghĩa là sao? Đôi lúc khi tạo hình thì các bạn có thể tích vào đây và bạn vẽ ra một cái biểu tượng như thế này. Thì trừ vùng mà, nên là trừ vùng này mình vứt cái vùng nhỏ nhỏ đi, mình ấn ra tự khắc nó sẽ tạo ra mình như này. Đây là trừ vùng. Và nó cũng là về cái giá trị về tạo hình cho các bạn để các bạn làm thiết kế, là các bạn lập ra một layer mới. Rồi chúng ta lại chọn một cái màu mới. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi chắc về cái vấn đề về lý thuyết về cái công cụ này để sau này các bạn làm thì các bạn sẽ tính kỹ hơn. Giữ phím Alt Delete các bạn sẽ nhìn thấy Ctrl D. Rồi tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần tiếp theo cái vùng cuối cùng của các bạn, thuộc tính cuối cùng đó là giao giữa hai vùng chọn. Và lúc này tôi vẽ một vùng chọn trước. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào vị trí thứ hai của các bạn, nhìn đi nhá. Cái vị trí cuối cùng của cái này thì các bạn sẽ quét qua như này. Và quét qua thì nó ra nhau vùng giữa hai vùng chọn thì ngay lập tức nó sẽ chọn được cái hình vuông bên trong. Đó, các bạn nhìn chưa? Và lúc này chúng ta lập ra một layer mới thì chúng ta sẽ đổ một cái màu mới cho nó. Nó thế thôi. Alt Delete. Thế là các bạn đã có hiểu về các thuộc tính về cái việc cộng vùng trừ vùng rồi. Và tiếp theo nữa thì chúng ta cũng có một cái tiêu chí nữa cho các bạn về cái độ feather. Feather chính là độ làm mềm của vùng chọn. Nếu nó đặt là 0 thì có nghĩa là khi bạn vẽ một cái vùng chọn ra như này, bạn lập ra một layer mới và bạn đổ cho tôi một cái màu. Thì bạn lưu ý cho tôi là khi đổ màu bằng Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu vàng của chúng ta rất là sắc nét với đường biên của nó. Nhìn thấy đường biên của nó rất là sắc nét. Yeah. Ok, và sau khi mà đã sắc nét cái đường biên này rồi thì các bạn để ý cho tôi một tí nữa là cũng là thuộc tính đấy. Nhưng mà trước khi vẽ thì thường tôi sẽ đặt một cái thông số. Cái này 20 nhá. Thì lúc này tôi cũng vẽ tương tự như vậy, tôi vẽ một cái vùng chọn ra như này.
Và trong quá trình khi vẽ vùng chọn thì ngay tức là vẽ ra phát ngay trước cái vùng chọn chúng ta không còn là hình vuông nữa mà nó lại kiểu cận dạng vo vo góc nha. Và nó báo hiệu cho bạn biết là cái vùng chọn này của chúng ta đã được làm mềm rồi và độ phe rơi chính là 120. Cái này nó có một cái khuyết điểm, có nghĩa là cái vùng chọn bằng 20 liệu nó có hợp với cái hình mình vẽ ra không. Nên các bạn nhớ một điều rằng cái chủ động cho cái việc làm mềm của cái này nó hơi bị động. Có nghĩa là thực ra đánh trước được nhưng lại không biết nó có hợp hay không. Nên là tôi lại phải lập ra một layer mới rồi tôi lại đổ màu bằng an dente. Các bạn sẽ nhìn thấy đấy thì cái đường nét bên viền của nó sẽ mềm hơn. Và lợi dụng những cái giá trị cũng là vẽ hình như vậy thì nó cũng có một cái tính năng tiếp theo cho các bạn là với những cái vùng chọn đấy thì nó có tính năng về cắt hình cho bạn. Ví dụ lúc này tôi sẽ có một cái nền tảng, tôi sẽ có một cái Ctrl tôi sẽ có một cái ảnh. Cái ảnh của tôi thì có thể là cái ảnh như thế này. Và sau khi đã có cái ảnh xong thì cái ảnh này rất to nhé. Các bạn ấn vào Ctrl E chọn hết này. Sau đó bạn ấn vào Ctrl C này là copy này. Sau đó thì bạn tắt cái file ảnh nó đi. Thì lúc này các bạn ấn vào Ctrl V giúp tôi. Lúc này sau khi đã đưa sang thì cảnh của chúng ta lớn nên là chúng ta có thể đặt vào bất cứ nơi đâu. Và lúc này thì nhiệm vụ của chúng ta là nó phải cắt được một cái hình. Thì đối lúc cái việc cắt hình của các bạn đầu tiên là mình sẽ chọn một cái vùng chọn như thế này chẳng hạn. Đúng không ạ? Và vùng chọn không có gì cả. Độ phasor tôi để bằng 0 đi ạ. 0 nhá. Ok. Và tôi vẽ đến đâu như thế này. Thì trong cái trường hợp khi vẽ như này xong thì tôi có thể cắt riêng cái hình người mẫu này ra bằng cách là tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl. Chúng ta có thể dùng cái phương pháp là xóa trái xóa phải bằng cách như này. Các bạn có thể tích vào đây một cái bên tay trái. Đấy, áp dụng như này này. Chúng ta vẽ hình được thì chúng ta cũng có thể xóa hình bằng delete là xóa đi. Rồi chúng ta sẽ cắt qua cái phần phía trên này rồi bằng cách như này tôi cũng xóa đi. Đó, bạn nhìn chưa? Nhưng trong trường hợp mà có nhiều người bảo là thì nhưng mà có cách nào xóa hay hơn không thì ok đấy, nhìn nhá, bạn sẽ chọn là phương pháp shift. Tôi sẽ vẽ đây một cái, sau đó tôi lại giữ shift bên cạnh này, tôi vẽ cái này thêm này, tôi vẽ này cái này thêm này. Đó, các bạn nhìn không? Do đó thì tôi sẽ vẽ cái này thêm, và tôi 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 vẽ cái này thêm. Có nghĩa là đây là cái giá trị để các bạn có thể linh hoạt trong cái vấn đề thiết kế của các bạn. Sau đó thì bạn có thể vẽ thêm ở trên đây, vẽ thêm ở trên đây, rồi vẽ thêm trên đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Ok, tôi sẽ chọn những cái như thế này, như cái như thế này, những cái như thế này và những cái như này đó. Và sau khi mà tôi đã chọn xong toàn bộ tất cả mọi thứ rồi thì tôi có thể được quyền ấn vào nút delete. Thì các bạn sẽ cũng thấy là đây là một cái cách tạo hình của mình bằng cái phương pháp mà chúng ta có thể chọn vào cộng vùng. Được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy thì cái tiêu chí thứ hai của các bạn là gì? Đây ạ, cũng là cái này nhưng tôi lại chọn trừ vùng. Đấy, tôi sẽ chọn vào vị trí là ở giữa. Sau đó cái vùng chọn này tôi được quyền là trừ vùng bằng cách là tôi cầm này tôi quét vào đây thì tự khắc nó sẽ trừ vùng cho tôi. Và từ đây tôi sẽ quét vào đây trừ vùng cho tôi. Đấy, cái tạo hình của mình nó có thể như thế này. Và sau khi làm như này thì đôi lúc là khi mà các bạn ấn vào delete thì nó sẽ xóa cái hình ở bên trong đi. Thì người ta sẽ có một cái nguyên tắc cho các bạn, đó là chúng ta sẽ đảo ngược vùng chọn. Nên các bạn có thể ghi lại là để muốn đảo ngược vùng chọn, từ bên trong ra bên ngoài, chúng ta dùng một cái phương pháp, đó là dùng cái lệnh tổ hợp phím là Ctrl Shift Y ngắn. Các bạn nhớ nhé, Ctrl Shift Y ngắn. Được không ạ? Rồi, sau khi mà ấn vào Ctrl Shift Y ngắn thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta có một cái giá trị, đó là chọn ra bên ngoài là Ctrl Shift Y ngắn nha. Đó, các bạn nhìn lên Ctrl Shift Y ngắn là bên ngoài chưa? Và lúc này chúng ta chỉ việc ấn vào nút delete thì ngay tức chúng ta xóa được cái bên ngoài. Còn nếu mà trong trường hợp mà chúng ta chưa đảo ngược bên trong, đảo ngược ra ngoài thì chúng ta ấn delete thì lại xóa bên trong. Đó. Thì lần sau khi mà các bạn muốn xóa được bên trái bên phải một cách nhanh nhất thì chúng ta có thể dùng phương pháp này nhé, các bạn nhớ nhé. Ok. Mọi người hiểu cái này chưa? Alo. Rồi thầy ạ. Hiểu. Rồi, sau khi mà đã hiểu được cái đấy thì cái vấn đề cuối cùng quan trọng nhất là ok, sau khi bạn đã học xong thì bạn có thể
ứng dụng nó bằng cách nào, độ feather bằng cách nào. Đó, đấy là vấn đề đấy. Chứ còn thực ra là áp dụng thì nó có rất nhiều kiểu, nhưng mà mình không tìm ra nhiều cách ứng dụng thì mình sẽ không bao giờ làm được những cái thứ tối ưu cho cái việc vùng chọn đó. Được chưa? Rồi, tiếp theo. Vậy thì cái công cụ vùng chọn của chúng ta nó có cái công cụ này M, và tiếp theo nó có feather cho các bạn. Thì thường thường cái feather này thường thường là khi các bạn gõ vào đây, nếu vẽ ra mà nó cứ bị tròn đầu thì bạn phải nhìn trên thanh thuộc tính cho tôi, kiểm tra lại. Ví dụ bình thường nó là 20 chẳng hạn như này, mà các bạn cứ vẽ ra một cái đây ạ. Đấy nhá, các bạn sẽ chọn là 20 hay 30 gì đó, sau đó bạn vẽ một cái biểu tượng như này thì ngay chúng nó bị vo góc như này, thì các bạn có thể dùng phương pháp là một là xóa đi thì tự khắc nó thủng cái hình đó, nhưng nó chuyển lên vào nền. Thứ hai là nếu bạn đảo ngược là Ctrl Shift Y như này thì bạn xóa như thế này thì nó sẽ được như này, đúng không ạ? Và cũng tương tự như vậy với có những nhiều người người ta sẽ dùng cái phương pháp người ta quét qua bên này là độ làm mềm như này, nhìn thấy làm mềm chưa, làm mềm bên trái, và ngoài chúng ta xóa như này, các bạn có thấy không? Alo. Và cái độ làm mềm này nó tùy thuộc vào vấn đề là làm mềm ít hay làm mềm nhiều, tùy thuộc theo cái ảnh của các bạn. Nếu mà cái ảnh của các bạn lớn mà các bạn dùng cái feather nó tương thích thì nó vẫn có thể làm mềm được cho các bạn, nhưng có những trường hợp chúng ta lại bị xuất. Ví dụ trong trường 30 là tôi chỉ vẽ cái vùng chọn bé tí như này thôi, thì ngay lập tức các bạn sẽ nó sẽ báo cho các bạn biết rằng cái vùng chọn làm mềm này nó to hơn cái kích thước của cái vùng chọn mà bạn đang vẽ, nên chính vì vậy mà nó sẽ bị biến mất. Các bạn hiểu cái này rồi chưa? Nên nó tùy thuộc vào vấn đề là kích thước ảnh nó lớn hay là bé để chúng ta đưa ra cái vùng chọn nó phù hợp. Vậy trong trường hợp này vẫn là nhỏ như vậy thì mình sẽ đặt là 5, thì đặt là nó sẽ ok ngay. Các bạn nhìn này, đặt vào đấy. Đó, được chưa? Ok, mọi người hiểu cái độ làm mềm vùng chọn chưa? Dạ rồi ạ. Rồi, bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem một cái sự ứng dụng là tại sao này tôi không dùng cái phương pháp là làm mềm trực tiếp như này, mà lại phải làm mềm sau khi vẽ. Ví dụ tôi đặt là 30 quay trở lại thì tôi vẽ một cái biểu tượng. Đây là một cái hình vuông tôi đặt này, được chưa? Các bạn có nhìn thấy đây nhá, Ctrl D. Tôi sẽ chọn cái này là 30. Và sau đó thì tôi vẽ ở đây. Và khi tôi vẽ xong dứt tay thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường vùng chọn chúng ta lại vo góc bên ngoài, xong lại vo góc ở bên trong. Nếu tôi xóa trường hợp như này thì các bạn sẽ thấy làm sao? Ctrl D. Các bạn có thấy một cái biểu tượng của chúng ta ở góc này nó vẫn còn không ạ? Nhìn chỗ này chưa? Nhìn góc bên trái chưa? Nhìn này, các bạn nhìn này chưa? Có nghĩa là nó không triệt. Tôi chỉ muốn xóa là cái đoạn mà giao nhau giữa hình với nền thôi, chứ tôi không muốn giao nhau giữa bên ngoài như này, nó mềm như này nó không đúng, đúng không ạ? Vậy cũng tương tự như vậy, tôi sẽ dùng một cái vùng chọn nhá. Lúc này tôi để về vòng không có làm mềm gì cả, tôi vẽ cứng đơ luôn từ đến đây. Và sau khi làm xong từ đến đây xong rồi bắt đầu tôi dùng cái công cụ là chuột phải chọn là feather như này. Nó cũng làm mềm, nhưng làm mềm sau khi vẽ thì cái này nó tối ưu hơn rất nhiều. Nó chỉ làm mềm cái phần giáp danh này, giáp danh giữa cái chân dung người và cái phần nền như này. Đó, các bạn có thể chọn feather như này và đánh cho tôi 30 như này. Đó. Và sau khi đánh 30 xong thì các bạn có thấy là ở hai góc bên tay trái của các bạn nó vẫn giữ nguyên, và nó chỉ làm mềm bên tay phải cho các bạn thôi. Và lúc này chúng ta ấn vào nút Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy nó làm mềm bên ngoài chứ lại không áp dụng cho bên trong của các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa hả? Alo? Alo? Dạ, rồi ạ. Rồi, vậy thì với một cái độ làm mềm như này thì các bạn sẽ thấy rằng sai. Làm mềm như này cái ảnh của chúng ta đưa vào nền nó sẽ không bao giờ đẹp được. Đó. Vậy thì làm thế nào để cho đẹp thì nó phải có độ chuyển giao. Nên thường thường khi chuyển giao thì thường thường tôi sẽ dùng cái phương pháp tôi sẽ quét qua như thế này. Quét qua rất là rộng. Sau đó thì chúng ta sẽ dùng công cụ là Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ mà đọc có thể là 80. Và chúng ta thử trải nghiệm một vài lần để lấy được cái kinh nghiệm là với kích thước ảnh như thế này thì độ làm mềm như nào nó hợp lý. Tôi đặt là 80, được không ạ? Rồi, sau khi đã chọn 80 xong thì ấn Enter một cái thì sau đó thì tôi ấn vào nút Delete. Thì lúc này tôi sẽ xóa êm và nền cho các bạn ở góc độ như thế này. Nếu bạn thấy hợp lý thì lần sau bạn cứ thế mà làm. Và cái việc làm mềm này cũng hạn chế cái việc mà xóa vào chân dung và xóa về cái sản phẩm của thiết kế của chúng ta, thì tuyệt đối là chúng ta không làm, được chưa? Ctrl Z này. Ok. Và sau khi mà đã hiểu được cái thuộc tính là feather thì chúng ta sẽ có một cái tiếp tục đến một cái cấp độ nữa, đó là cấp độ normal, pixel ratio và pixel size. Pixel ratio là giá trị của 1:1, có nghĩa là bạn vẽ cái gì cũng được nhưng nó sẽ không thay đổi kích thước cho các bạn, nó vẫn là tỷ lệ này.
Các bạn có thấy là vẽ theo tỷ lệ không? Đó. Vậy thì cái này nó có tác dụng gì? Ví dụ có những trường hợp là bảo em ơi, em làm cho anh một cái ảnh 16:9 hoặc là ảnh nhân với lại 60:90 chẳng hạn, khổ 60:90. Thì khổ 60:90 thì có phải là tỷ lệ 1:2 không các bạn? Alo? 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 Rồi bây giờ tôi sẽ cho nó thử xem 1:2 nhá, 60m2, ok, tôi sẽ chọn ở số 2 nha. Thì khi bạn vẽ ra như này này, được chưa? Đặt vào như này có đúng không? Ví dụ tôi muốn cắt một cái hình này để tôi in ra theo đúng cái kích thước tỷ lệ 1:2 như này thì có được không? 1 chiều 60, 1 chiều m2. Vậy thì cái này nó sẽ làm sao? Ví dụ như cái này là 2 chẳng hạn, và cái này chiều của chúng ta là 3 chẳng hạn. Thì lúc này các bạn sẽ vẽ ra như này. Ok, cả nhà mình nhìn cái này chưa? Rồi, sau khi đã chọn được cái vùng chọn xong như này rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy vậy thì làm thế nào để cắt được cái hình? Thì người ta có một cái công cụ như sau là vẽ vùng chọn đúng bằng tỷ lệ rồi thì chúng ta có thể chọn vào Image, chúng ta chọn vào Trim. Và sau khi chọn vào Trim xong thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ cắt đúng bằng cái giá trị của các bạn thôi nhá. Là nó sẽ cắt cho bạn bằng đúng cái kích thước của các bạn đấy. Image chúng ta chọn vào Trim. Chúng ta chọn được Crop. Top left. Đấy, ok. Đây ạ, tôi sẽ chọn vào Image, tôi chọn vào Crop. Được chưa? Đó, sau khi mà chọn vào Crop xong thì cái ảnh của chúng ta đã cắt đúng cái kích thước vùng chọn của chúng ta mong muốn. Và đây là kích thước mà chúng ta có thể đi in đúng nghĩa của nó. Được chưa? Rồi, tiếp theo. Lúc này chúng ta sẽ có một cái giá trị nữa là cái Pixel Size này của các bạn thì nó đánh theo cái kích thước. Và khi mà chúng ta chọn một kích thước như này thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Và lúc này chúng ta sẽ chọn cho nó một cái, ví dụ có nhiều bạn làm ảnh chân dung hoặc là làm ảnh thẻ đấy, các bạn có thể ấn ở một chiều là số 4 và một chiều là số 6 chẳng hạn như này. Đó, sau khi chọn vào xong thì các bạn nhìn này, đấy, tích một phát vào thẳng màn hình nhé, nhìn tích vào thẳng màn hình phát ngay tức nó sẽ được ảnh 46 chẳng hạn như này. Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Alo. Rồi cũng tương tự như vậy với cái giá trị cm này, nhưng mà tôi muốn là chọn ví dụ như là thiết kế về website thì cái chiều cao của một cái menu bar nó rơi tầm khoảng 36 chẳng hạn, 36 tôi ấn là chữ là px như này, được chưa? Các bạn hiểu chưa? Và quên mất chiều ngang của chúng nó, tôi sẽ để là 1800 bởi vì kích thước của cái này là 800. Và chiều cao tôi sẽ để là px nhá, các bạn ghi là px cho tôi, và cái này thì tôi sẽ để là 36 px. Được chưa? Và sau khi chọn sau ấn enter cái thì bây giờ tôi tích phát là ngay tức nó sẽ đúng bằng chiều. Các bạn có nhìn thấy là chiều ngang là bằng 800 và chiều cao của một đối tượng của cái menu bar của chúng ta trên cái website nó sẽ là kích thước là 36. Đó. Và lúc này sau khi làm xong bạn lập ra một layer mới và bạn đổ màu cho tôi bằng lệnh Alt đen. Đó. Các bạn sẽ nhìn thấy cái vùng chọn của chúng ta nó đã được tiêu chí rồi. Được chưa? Rồi tôi cũng muốn nói kỹ cho các bạn về cái vấn đề là làm thế nào để cho ra một cái ảnh chuyển vào nền. Thì ví dụ chúng ta tạo ra một phổ giấy mới, một chiều mình sẽ để là 1200, hoặc là các bạn có thể để là 600, và một chiều nữa tôi để là 1200. Đây là chiều dọc, và độ phân giải thì tôi để là 150, bởi vì tất cả những giá trị tôi đang làm cho các bạn là giá trị online. Ok, và sau khi làm xong thì bây giờ tôi sẽ đưa cái ảnh này sang bằng cách là sao? Tôi sẽ cầm chính cái ảnh này và tôi kéo sang. Đấy, đây là những cái bài rất là cơ bản rồi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và tấm ảnh này thì các bạn biết rồi là khi mà mình làm về một cái design, mình có hai phương pháp, một là nền sáng, hai là nền tối. Nếu nền tối sẽ trầm với cái giá trị này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái in ngắn. Bạn chỉ thẳng vào cái màu áo của chúng ta, lấy cái màu áo nó màu tối nhất. Sau đó thì bạn sẽ chuyển xuống background, thì bạn dùng phím Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta tối đi. Cũng tương tự như vậy thì lúc này chúng ta dùng cái công cụ M và chúng ta quét qua vị trí này. Quên mất, lúc này thì chúng ta trở về no M thôi, không dùng cái giá trị kích thước nữa, chúng ta quét qua vị trí đến từ đây đến đây. Và thường thường khi mà tôi quét thì tôi sẽ phần giáp danh với cái hình chính một tí. Đây, cái ảnh này tôi giáp danh một tí nhỉ. Và lúc này tôi dùng công cụ Shift F6 làm nền vùng chọn và tôi đặt là 80, 150 là gấp đôi. Và sau khi tôi làm xong thì các bạn có nhìn thấy cái vùng chọn tôi có bị biến dạng đâu, bởi vì là làm nền vùng chọn sau khi vẽ là nó sẽ như vậy. Và sau khi làm được xong này thì tôi chỉ việc làm muốn thao tác là gì, tôi chọn vào đúng cái layer. Nhớ này, khi làm phải đúng layer này, sau đó ấn vào nút Delete là nút xóa này.
Xóa một lần chưa hết thì xóa 2 lần, và xóa 2 lần chưa hết thì xóa 3 lần, xóa 3 lần chưa hết thì xóa tiếp thêm một lần nữa. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là một tấm ảnh của chúng ta tôi đã làm cho ảnh nó chìm vào nền rồi. Và đây là một cái phương pháp mà để chúng ta có thể là đặt chữ vào trong khoảng không còn lại. Và tất nhiên sau khi làm xong đây thì bạn có thể được quyền là chọn vào Ctrl O. Rồi các bạn có thể chọn vào ổ E, rồi các bạn có thể chọn vào thư viện ảnh, rồi các bạn có thể chọn vào phần background. Trong phần background thì các bạn có thể chọn vào texture, và chọn vào texture thì các bạn sẽ có một cái biểu tượng của chúng ta, đó là cái hình nền như thế này. Lúc này sau khi đã có nền xong thì các bạn chỉ việc Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, và sau đó thì sang một cái file mà chúng ta đang làm. Và file chúng ta đang làm thì nhớ là phải trên background rồi. Ctrl V. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh chúng ta đưa đây, nó cũng tự chuyển vào nền, bởi vì làm sao nó bị dưới cái lớp ảnh, mà lớp ảnh có độ chuyển thì các bạn có thể chọn. Đó. Thấy chưa? Một cái background của chúng ta nó có phong cách như thế này chẳng hạn, thì cũng là một cái tiêu chí mà để chúng ta lựa chọn. Đó. Đấy, các bạn nhìn nhá. Và phần còn lại của chúng ta là chỉ là cái gì? Một cái logo của một thương hiệu về đồng hồ. Phần thứ hai, một cái text, và thậm chí là một cái hình ảnh của một cái sản phẩm của chúng ta, nó có thể được như vậy không? Đấy nhá. Nó có rất nhiều những cái tiêu chí để cho các bạn lựa chọn. Và lúc này các bạn được quyền chọn lựa rất nhiều phong cách khác nhau. Ví dụ có những người thì người ta chọn là hình tròn, hình vuông, hình tam giác. Ví dụ tạo hình thì các bạn biết rồi, có thể chọn như thế này. Sau khi chọn xong như này xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi một tiêu chí là sao? Đổ màu, đúng không? Và sau khi đổ màu xong thì các bạn dùng lệnh là Alt Delete, Ctrl Delete thì nó sẽ đổ màu phía dưới. Và sau khi đổ màu phía dưới xong thì bạn có thể sử dụng cho tôi một cái tiêu chí là một cái hình chữ nhật. Có thể là vẽ một cái hình chữ nhật nhá. Đó. Và tôi được quyền tôi vẽ dài ra như thế này. Hoặc là các bạn có thể vẽ dài như thế này tùy các bạn. Sau đó thì bạn lập ra một layer mới giúp tôi. Đổ màu bằng lệnh là Ctrl Delete. Do là đổ màu nó đang nằm phía dưới thì bây giờ cái này tôi muốn là ở phía trên thì tôi cho lên Ctrl hoặc Command tay phải, và cũng tương tự như vậy cái chấm này của tôi thì tôi cũng cho lên tay phải luôn. Đây ạ, cái hình này của tôi nhé, đang ở dưới này. Tôi cho lên trên tất cả, sau đó thì cho xuống dưới cái lớp màu ghi của tôi. Lúc này sau khi làm xong thì các bạn chỉ việc xoay cái chiều hướng làm sao cho nó phù hợp đấy. Đấy, có nhiều người thì người ta có thể tạo hình như thế này, và tất nhiên nó sẽ vất vả bởi vì chúng ta chưa học đến những cái công cụ khác. Nhưng ví dụ sau khi đã có công cụ này rồi, các bạn có thể đặt vào vị trí này chẳng hạn. Đó, và Enter. Lúc này sau khi làm xong thì chúng ta sẽ dịch chuyển dần. Tất nhiên nó sẽ không đều được, nhưng đây là một trong những cái cách mà chúng ta xem được cái khung hình của chúng ta. Được chưa? Rồi cái hình của chúng ta đậu. Đây, chuột phải chọn vào chính là layer số 1. Layer số 3. Đây, cho lên trên tất cả. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này của tôi nó có sự vo góc ở trong đây. Và cái hình vo góc này trong đây xong thì người ta mới dùng một cái hình tròn và tiểu vị trí đúng còn lại như thế này. Đó, người ta có thể tạo hình như này được mà, đúng không ạ? Và sau khi mà đã tạo hình xong như này xong thì các bạn nhớ cho tôi một cái biểu tượng như sau là khi làm xong đến đây và tôi hướng dẫn đến đây thì các bạn nhớ là về nhà chúng ta phải tạo rất nhiều loại bố cục. Tôi lập ra một layer mới và dùng phím Y ngắn chỉ thẳng vào đây và tôi đổ màu Alt Delete. Delete ấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái hình mà tôi tạo hình xong rồi. Và sau khi đã có hình này xong thì tôi lại được quyền tôi chọn là số 1 này. Giữ Shift tôi chọn là số 2 này. Và giữ Shift tôi chọn số 3, tôi có 3 cái này, tôi giữ phím Alt tôi copy xuống đây, tôi có được cái hình số 2, tiếp theo là cái này. Bạn nhìn thấy chưa? Và tất nhiên là nếu mà bạn muốn đặt chữ thì bạn phải đặt tụt vào trong nếu mà có chữ. Được chưa? Và thậm chí là giữ phím A thêm là bạn có thêm một cái giá trị nữa tôi đặt vào đây. Và dịch chuyển xuống dưới. Thì những cái tiêu chí như này thì các bạn sẽ thấy là vậy thì đặt chữ nó nằm ở đâu thì cũng phải đặt chữ vào cho nó hình dung ra để cái bố cục của chúng ta một cách tốt nhất thì chúng ta sẽ đặt vào đây chứ, đúng không ạ? Ok, Ctrl T và chúng ta sẽ phóng to. Và trong phần chữ này thì ví dụ nó chỉ có 2 cái hay là 3 cái nó phù hợp thì bạn có thể chọn vậy thì cái đoạn chữ này cái đoạn này nó không hợp lắm thì có khả năng tôi sẽ bỏ cái này đi, tôi sẽ bỏ cái này đi rồi tôi bố trí cái phần chữ tôi đặt vào đây, Ctrl T. Sau khi Ctrl T xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ tôi đã có rồi, thì tôi sẽ còn một cái nữa đó là tôi sẽ text. Thì trong cái tại vì text của chúng ta nó có text ít text nhiều thì text nhiều nó sẽ dành cho việc mô tả văn bản, mà vẽ vùng nha thì các bạn có nhìn thấy không ạ? Chữ tôi sẽ có một cái đoạn text này. Đấy, đây là vẽ text này.
Các bạn sẽ quét qua toàn bộ cái text đấy. Sau đó thì bạn hãy chọn cho tôi giá trị đang là số 2 thì tôi sẽ tăng số 10 thì nó cũng to hơn. Và tiếp theo là sau khi tăng số 10 xong thì chữ nó díu hết vào nhau này, các bạn nhìn chưa? Thì nếu mà bạn nào rơi vào trường hợp díu như này thì các bạn chỉ cần làm thao tác này cho tôi để chuột phải chính vào cái layer đó. Đây. Chọn vào bảng điều khiển và ở đây nó sẽ có một cái lệnh là co giãn giữa các dòng trên và dòng dưới cho các bạn đây ạ. Thì các bạn chọn vào auto cho tôi. Thì chữ của chúng ta sẽ trở về định dạng bình thường. Ở phần thứ hai nữa là chúng ta đang có chữ TT như thế này, là đây là chữ theo kiểu dạng in hoa, các bạn tôi tích đây thì là chữ thường. Và đã là chữ mô tả thì thường thường tôi không bao giờ để nét dày, tôi sẽ để nét nó thường thôi. Đây bold đây thì các bạn có thể chọn thẳng và trực tiếp từ đây này. Đó thì các bạn sẽ nhìn thấy thế này, sau đó thì các bạn chỉ việc căn sang, đây là sang trái. Nhưng cái này nó sẽ căn sang phải thì nó sẽ hợp lý hơn. Đó, và sau khi căn sang phải thì tôi sẽ đối chiếu từ bên này sang bên này. Đó thì các bạn sẽ nhìn thấy là khoảng cách giữa tiêu đề của cái thiết kế của chúng ta đến cái nội dung của chữ nó sẽ xa hơn so với là giữa các dòng với nhau. Đó. Và như này thì khi mà bạn đặt như này thì cái tiêu chí của chúng ta đã gần như là chúng ta đã có một cái bố cục mới cho việc thiết kế một cái standee, một cái poster để sau này các bạn làm thiết kế rồi nha. Và tất nhiên là trong cái phần chữ này thì các bạn có thể chọn lựa những cái giải pháp có thể là màu cam, màu gì đó tùy các bạn, được không ạ? Ok, và lúc này thì tôi đã có một cái bố cục mới dành cho một cái hình như thế này, được không? Rồi cũng tương tự như vậy thì tại sao nó lại có cái này thì tôi phân tích cho các bạn biết là khi thiết kế thì ở đây nó có một nguyên tắc là cái người này là không có cái khung nào cả. Không phải vẽ một cái khung xong cho vào nữa mà đây là ngoài khung. Thì những cái tiêu chí nhỏ phía trên người ta gọi là trong khung. Thì trong khung đối nghịch với ngoài khung. Ok, cả nhà mình hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Alo, cả lớp mình ơi. Dạ rồi ạ. Rồi tiếp theo sau khi mà chúng ta đã hiểu được thuộc tính đấy thì chúng ta lại tắt bỏ cái này đi và không dùng cái này nữa. Chúng ta sẽ chuyển sang một cái khác. Ví dụ chúng ta tạo ra một cái khổ giấy mới. Chúng ta phải luyện rất là nhiều loại bố cục khác nhau. Ok, chúng ta sẽ chọn vào một cái kích thước là 1200. Một chiều tôi sẽ để là 600. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái thứ thiết kế của chúng ta. Và sau khi làm xong đây thì chúng ta sẽ đổ màu bằng lệnh là delete hay delete thì các bạn sẽ nhìn thấy đổ màu. Nếu các bạn không đổ màu được thì các bạn có thể ấn vào phím. Các bạn để ý từng tí một tôi làm nhé. Tôi chọn vào phím G số 2 và tôi chỉ vào đây cũng được. Rồi, vậy thì lúc này chúng ta sẽ có hình vuông rồi thì chúng ta cũng có thể có những cái hình tròn. Ok, chúng ta giữ shift chúng ta vẽ vào đây. Trong cái tắc cái hình tròn này chúng ta có thể đường cong đơn thì chúng ta có thể chọn như này. Và sau khi mà tôi vẽ xong được cái biểu tượng như này thì các bạn cũng nhớ một điều rằng là nó cũng mang thuộc tính đầy đủ giống như là cộng vùng, trừ vùng, rồi giao giữa hai vùng chọn. Rồi cũng có độ feather, rồi cũng có tất cả như thế này. Được chưa? Thế thì sau khi làm xong này thì cái này nó rất là hợp với đồ ăn, hợp với phụ nữ, hợp với mỹ phẩm, hợp với thời trang. Thì các bạn có thể lập ra một layer mới để chúng ta đổ một cái màu cho nó bằng lệnh là delete. Đây, chúng ta sẽ đổ màu một cái màu sáng đi. Rồi sau khi đổ màu sáng xong rồi chúng ta ấn vào Ctrl D thì cái bài như tôi vừa dạy cho các bạn tiêu chí là khi vẽ này. Ở trong quy trình khi vẽ thì bạn giữ shift cho tôi nó là hình tròn, vẫn giữ shift, vẫn giữ chuột. Chúng ta di vào trong thì nó bé lại, và bé lại thì nó bị lệch so với cái vùng chọn ở dưới. Thì chúng ta dùng thêm phím cách trên bàn phím để dịch chuyển vùng chọn. Và dịch chuyển trên vùng chọn như này thì bạn này phải lập ra một layer mới cho tôi và tôi lại đổ màu. Và khi tôi lập ra một layer mới này thì từ cái layer 2 này nó đang nằm ở phía trên. Thì tôi sẽ phải làm thế nào ạ? Tôi sẽ phải đổ màu chứ. Và đổ màu thì đang nằm phía trên thì bây giờ tôi xoa xuống dưới được không ạ? Xuống dưới. Và lúc này đã là xuống dưới bởi vì nó nguyên tắc là cứ to thì phải ở dưới và nhỏ thì ở trên. Như vậy thì chúng ta sẽ sắp xếp các đối tượng một cách khoa học. Chúng ta chọn đối tượng một cách dễ dàng. Lúc này chúng ta ấn vào số 5. Là các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái biểu tượng của tôi làm được. Và tương tự như vậy thì lúc này tôi áp dụng cái này làm mềm vùng chọn bằng cách như sau. Tôi dùng một cái vùng chọn bằng công cụ M, tôi quét qua phần phía dưới. Sau khi quét qua phần phía dưới xong thì tôi sẽ làm mềm vùng chọn bằng sau khi vẽ bằng công cụ là Shift F6.
Có nhiều người bảo Shift F6 lên lấy đâu ra, thì select, chọn vào modify và chúng ta chọn Shift F6 như này. Và lúc này tôi sẽ chọn là 80 chẳng hạn. Và lúc này sau khi làm xong bạn chỉ việc xóa thôi. Thì lúc này cái biểu tượng của chúng ta vẫn là chuyển độ, nhưng nó lại có chiều sâu là trên là rõ, thì xuống dưới thì nó mờ dần này. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ dùng cái công cụ M tiếp theo một lần nữa, vì chúng ta vẽ vào đây. Sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ giữ phím gì? Nó bị Shift thì nó hình tròn, còn bung Shift. Và lúc này chuột thì chúng ta cứ kéo để nó to nhỏ thôi. Và bị lệch một tí thì bây giờ làm nào lại dùng phím cách kéo đối tượng này. Bây giờ kéo đến lúc mà chúng ta thấy ưng ý rồi thì chúng ta sẽ là dừng lại thôi. Được chưa? Rồi sau khi làm xong thì tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ màu bằng lệnh Alt-Delete. Trong cái phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ ấn vào số 3 thì opacity bằng 30%, nhưng cái đoạn này nó chưa chuyển lên vào nền thì tôi lại dùng công cụ M, tôi lại quét qua. Và ngoài sau khi quét qua xong thì tôi dùng công cụ Shift F6 là tôi đặt khoảng 120. Và lúc này sau đó thì tôi sẽ xóa cái này đi. Đó. Thì các bạn thấy không? Một cái đường chuyển động của chúng ta nó có chiều sâu hơn rất là nhiều rồi. Rồi cũng tương tự như vậy với cái hình tròn bên này thì tôi sẽ làm cái gì? Tôi sẽ chọn một cái hình tròn và tôi lại vẽ vào đây ạ. Trong cái quy trình khi vẽ thì các bạn nhớ giữ Shift cho tôi và lại giữ phím chuột cho tôi nhé. Phím cách này tôi thu nhỏ này, để vào đây này. Ngồi trong đây một tí này, kéo to ra một tí, hơi to. Thì bây giờ thu nhỏ lại thì phải làm sao dùng phím cách để như vào trong đây. Và tất nhiên là không buông chuột nhé, tôi không buông chuột tí nào đâu. Vẽ cực kỳ chính xác. Và sau khi làm xong thì tôi lập ra một layer mới trên cùng. Chắc chắn layer này là sẽ là layer của cái ảnh của tôi rồi. Tôi dùng phím gì? Lập ra một layer mới và tôi chọn là một cái màu đó là có thể là hơi tối như thế này cho các bạn nhìn thôi. Dùng lệnh là Alt-Delete, các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có là một cái tiêu chí về hình. Rồi, vậy thì sau khi đã có tiêu chí về hình xong thì các bạn cũng để ý cho tôi nữa là cái hình này của chúng ta nó có thể quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Đấy, chúng ta đã học rồi, chúng ta sẽ có nghĩa là đây là cái phương pháp để chúng ta vừa tạo hình nhưng lại vừa phải là trang trí. Chúng ta giữ phím Ctrl tích thẳng vào ô thu nhỏ của đối tượng. Được chưa? Đấy. Hoặc là các bạn có thể tích vào đâu ạ? Tích vào đối tượng của chúng ta, đây là cái này đấy ạ. Nhìn chưa? Giữ Ctrl tích thẳng vào ô ảnh thu nhỏ thì lúc này nó sẽ quay trở lại vùng chọn cho các bạn. Và quay trở lại vùng chọn cho các bạn thì các bạn lập ra một layer mới cho tôi, và lúc này tôi dùng một cái phương pháp là gì ạ? M. Nhớ nhá. Tôi đang ở đâu? Tại vì nếu mà bạn ở bên như này và bạn chuột phải như này là không có cái lệnh của các bạn đâu nhá. Các bạn nhìn thấy chưa? Đâu ra? Chúng ta muốn sử dụng cái vùng chọn mà biến cái vùng chọn trở thành viền thì nó phải là ở vùng chọn. Đấy, tư duy rất là đơn giản như vậy đó. Chuột phải. Lúc này chúng ta chọn vào chốc thì nó có viền, nhưng nó phải nằm ở vùng chọn. Còn nếu mà bạn nằm ở V thì nó chỉ là tính năng dịch chuyển thôi. Các bạn nhìn thấy chốc vậy. Và lúc này tôi sẽ chọn giá trị là sáng. Và lúc này sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi có một cái nét kẻ của tôi đây. Đấy. Và cái nét kẻ này có nhiều người bảo là M, chúng ta sẽ chuột phải chọn là chốc này, tôi sẽ chọn là số 5, số 6 thì số 6 cho các bạn dễ nhìn hơn. Tôi có một cái viền, và cái viền này tôi muốn rằng ở giữa nó sáng, hai bên nó sẽ làm sao nó mờ đi. Tôi có thể áp dụng cái lệnh vừa rồi tôi vừa dạy cho bạn, tôi chọn một điểm giữa. Rồi, cả nhà có nhìn thấy cái điểm giữa của tôi không nhỉ? Alo. Có đây này. Nếu trong trường hợp này mà tôi dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ là đặt là khoảng là 100 thì tôi ấn xóa một cái thì ngay tức cái phần giữa nó sẽ tự biến mất. Các bạn nhìn thấy phần giữa biến mất chưa? Alo? Rồi ạ. Có ạ. Nhưng bây giờ tôi sẽ dùng cái vùng chọn của tôi mà tôi đảo ngược vùng chọn bằng Ctrl Shift Y ngắn thì nó chạy chọn ra bên ngoài. Mà làm mềm vùng chọn có chưa thì tôi ấn xóa như này này. Các bạn có thấy tôi xóa bên ngoài, tôi đâu có xóa bên trong đâu. Và lúc này Ctrl D tôi sẽ dùng V tôi kéo ra như này đúng không? Đấy, các bạn có nhìn thấy cái đường nét của tôi nó cũng sẽ chuyên nghiệp hơn khi mà chúng ta áp dụng những cái độ làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi ạ. Alo. Thế cho em hỏi là Ctrl Shift Y ngắn ạ? Đúng rồi. Ctrl Shift Y ngắn là đảo ngược vùng chọn nha. Đảo ngược vùng chọn có nghĩa là mình đã là vùng chọn của mình là ra ngoài. Đúng rồi, ra ngoài hoặc vào trong. Vâng. Nếu mà mình nhấn vào Ctrl Shift Y ngoài thêm một lần nữa thì nó lại vào trong. Đó nha.
Thì đây là một trong những cái tạo hình, thì các bạn có thể lựa chọn cái tạo hình như thế này để làm cho nó thiết kế của chúng ta. Rồi, tiếp theo cái hình của chúng ta có thể xóa đi, và lúc này cái hình này tôi không dùng nữa, cái này hình này tôi không dùng nữa, và bắt đầu tôi sẽ thay đổi bằng cách là tôi tiếp tục tôi sẽ không dùng cái này nữa. Tôi có một cái hình rồi, và tôi được quyền tôi thay đổi cái khẩu vị nó bằng cách như sau, rồi dùng công cụ M. Đoạn này thì chúng ta sẽ vẽ, chúng ta có thể vẽ như thế này được chứ. Đấy, tôi vẽ to lên và tôi sẽ cách điệu như thế này được. Đây là một cái bố cục của tôi ạ. Và sau khi tôi vẽ xong như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi lập ra một layer mới. Và layer mới này thì tôi sẽ đổ cho các bạn một cái màu, màu xanh, màu đỏ, màu vàng, tùy theo tính chất của các bạn. Đấy, có nghĩa là khi mình làm thì đến đây thì mình sẽ tạo hình. Và lúc này tôi ấn vào số 5 thì các bạn sẽ nhìn thấy hai cái đối tượng này nó giao nhau bằng một thứ. Các bạn có đồng ý tôi đoạn này không ạ? Alo? Vâng. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem một cái tiêu chí là tôi lợi dụng vùng chọn để tôi tạo ra một cái miếng hình thứ ba là giao giữa hai cái đối tượng này bằng cách giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn đối tượng. Các bạn có thấy là tôi đang quay trở lại vùng chọn của cái miếng màu vàng ở phía trên không ạ? Alo? Có ạ. Có ạ. Nhưng lúc này tôi lại không dùng trên layer màu vàng, mà tôi lại dùng trên layer màu hồng. Đây tôi cho bạn xem, đây màu hồng tôi đấy ạ. Được chưa? Tôi đang ở layer màu hồng, các bạn đồng ý tôi điều này không ạ? Vâng. Và lúc này tôi tắt cái màu vàng đi cho các bạn nhìn cho đúng thôi. Nhìn thấy tắt màu vàng chưa? Rồi. Bây giờ nếu mà tôi có một cái vùng chọn này, tôi ấn vào Ctrl J này, nhân bản vùng chọn. Nhân bản đối tượng. Mà cái vùng chọn của chúng ta đi qua cái vùng của cái màu hồng như này, nó đi từ đây này đến đây này. Đúng không? Nó đi đến đây. Nhưng cái chỗ này của cái màu hồng chúng ta không có, nên là khi nhân bản nó chỉ được cầm mỗi cái hình này thôi. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Rồi ạ. Nó chỉ nhân này thôi. Vậy thì khi nhân này thì có phải nó chính là giao nhau giữa vàng và hồng không? Ctrl J. Và sau khi Ctrl J xong thì cái hình ở dưới này tôi sẽ cho nó một cái nền là bằng 50 cho các bạn nhìn nhé. Thì có phải hình này nhá. Tôi bật cái màu vàng này, nó có khít nhau không? Các bạn nhìn thấy khít nhau chưa? Rồi. Rồi, vậy thì cái layer 3 chính là layer mà của tôi là có cái khung ấy. Tôi sẽ lập ra một layer mới, tôi đẩy lên trên cùng như này thì có phải layer này một miếng. Có nhìn thấy là giao nhau giữa hai cái này không ạ? Rồi. Alo. Rồi. Rồi. Và sau này bây giờ tôi sẽ làm cho các bạn xem một cái thao tác nữa là cũng tận dụng vùng chọn. Bởi vì là đây mới là bản chất của vùng chọn, chúng ta phải cực kỳ nắm nó. Thì sau này chúng ta tạo hình nó mới tốt. Tạo hình như này bạn sang Inút bạn tạo hình cũng tốt hơn nha. Nào, chúng ta có một cái thao tác nữa là để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng thì giữ phím Ctrl và tích thẳng vào ảnh thu nhỏ. Các bạn có nhìn thấy cái vùng chọn của tôi là tích thẳng vào chưa nhỉ? Rồi. Ok. Thì trong cái Photoshop của chúng ta nó có một tính năng là làm cho cái vùng chọn này nó to ra. Mà to ra là theo kiểu đồng dạng nhé. To ra từ vùng chọn nhưng mà này là đồng dạng. Chúng ta có một lệnh như sau, đó là Select. Chúng ta có một cái Modify và chúng ta có hai cái lệnh mà chúng ta cần lưu ý. Đó là Expand và Contrast. Thì các bạn chọn Expand cho tôi. Tôi để là 10. Thì các bạn có nhìn thấy vùng chọn tôi to ra đều nhau chưa? Alo, Ctrl Z lại nha. Nhìn này, Select, Modify và chọn vào Expand. Lúc này các bạn có thể chọn số 8, số 9 thì tự khắc nó sẽ to ra cho các bạn. Tôi phóng to cho các bạn nhìn này. Các bạn thấy không? Từ mép này đến đây và từ mép này đến đây, được chưa? Rồi. Sau khi đã có to ra vùng chọn rồi thì tôi tắt bỏ cái layer 3 đi, bởi vì tôi không dùng trên layer 3. Nhưng tôi có thể dùng trên layer 2 được không các bạn? Được. Ok. Và nếu lúc này mà tôi ấn nút xóa Delete thì có phải cái màu vàng bên trong của cái màu vàng ở trên cùng nó sẽ mất từ đây xuống đây không ạ? Nào, có phải tôi ấn xóa Delete như này mất màu vàng chưa? Vâng. Ok, nó còn mỗi cái tí bên ngoài thôi. Và cũng tương tự như vậy là tôi lại không dùng màu vàng nữa mà tôi lại dùng trên màu hồng tiếp theo là cái dưới cùng. Đấy này. Nếu tôi xóa cái này đi thì có phải bên trong này biến mất không các bạn? Vâng. Ok, thử xóa nhá. Delete. Và sau khi làm xong thì tôi ấn vào Ctrl D thì lúc này chúng ta mới bật cái cũ lên. Thì các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi nó có một cái khoảng cách, đúng không? So với hình con này không ạ?
Alo, Có. mà các bạn có thấy nó đều nhau không? Alo. Đoạn này em chưa hiểu lắm rồi. Có đấy ạ. Em phải nhớ là cái bài của chúng ta nó cực kỳ là kỹ và tại sao nó phải cắt như vậy. Và lúc này tôi lại nói cho các bạn tiếp nha. Nhìn này, thầy ơi, thầy có thể làm cho em một cái hình nó nhỏ lại, nhưng mà cái từ cái mép của cái miếng ba này là cái mà sau này mình sẽ đưa ảnh vào. Thì tôi lại quay trở lại vùng chọn cho các bạn bằng giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn đây. Để ý nhá, đoạn nào bạn nào chưa hiểu thì phải để ý cực kỳ kỹ đoạn này này, tại vì tôi đã tôi tắt mắt rồi. Và sau khi mà làm xong đến đây thì các bạn sẽ làm nhỏ vùng chọn ra bằng cách nào? Bằng cách chọn vào Select. Chúng ta chọn vào Modify và chúng ta chọn vào Contrast là làm cho nó nhỏ lại. Thì mọi người sẽ nhìn thấy cái vùng chọn của tôi nhỏ lại này. Mọi người có nhìn thấy nhỏ lại chưa? Alo? Được ạ. Có ạ. Và sau khi nhọn lại như này thì đương nhiên là chỉ việc làm sao có vùng chọn rồi, lập ra một layer mới và xác định cái này là sẽ là ảnh của tôi đấy. Tôi sẽ chọn một cái màu. Tôi đổ màu bằng lệnh là Alt. Có nhiều người bảo thầy ơi em không đổ màu được. Ok, lại chọn vào phím G số 2. Đừng bao giờ quên phím này nhá, chọn vào đây. Đối với những người may Mac thì phải dùng cái này đấy, Ctrl D cho nó chắc ăn. Được chưa? Thế là có khung rồi. Vậy thì sau khi có khung xong thì cái thiết kế của chúng ta luôn luôn là nằm ở giá trị đó là an toàn. Tôi chỉ việc ấn vào Ctrl O. Lúc này chúng ta sẽ cần chọn vào phần download. Tiếp theo thì các bạn sẽ chọn cho tôi phần rượu nho, và tất nhiên là tôi sẽ có một cái chai rượu, và lúc này tôi sẽ đặt vào đây. Cũng tương tự như vậy, chúng ta ấn vào Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy cái ảnh, và lúc này sang file thiết kế của chúng ta thôi. Thì nhớ một điều rằng là muốn ảnh cho chui vào đâu thì phải chuột phải chọn vào thằng đó. Vậy thì cái này nó phải là V thì mới chuột phải được, chứ còn nếu là M thì xin nói là không bao giờ chuột phải được nhá. Đấy, thì chúng ta nên là kỹ cái này một tí để làm sao khi mình làm đến đâu mình chắc đến đâu, chắc cực kỳ kỹ luôn, chứ phải quan lại. Chứ còn làm lại cái bài của mình mà làm lại khoảng một lần thì chắc chắn là sẽ không nhớ nổi đâu ạ. Mình phải làm nhiều lần lên, bởi vì khi mình có cái kỹ năng nó cả kiểm soát được toàn bộ Photoshop rồi thì mình làm gì cái gì cũng được. Ok, chuột phải chọn vào đối tượng, và lúc này thì tôi ấn vào Ctrl V thôi. Và ảnh lúc này thì các bạn chỉ cần rất là đơn giản là chúng ta chọn vào Ctrl G là tự khắc cái ảnh chui vào. Mọi người nhìn cái này chưa? Alo, và cái ảnh này to quá thì chúng ta thu nhỏ lại này. Được chưa? Và chúng ta tụt cái này xuống một tí để cho nó nhìn thấy cái đầu chai rượu này. Ok, và chúng ta dịch chuyển sang trái một tí để nhìn được nhiều chi tiết hơn này. Ok, đặt trung tâm, được chưa? Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhờ? Alo? Được thầy ơi. Rồi, tiếp theo tôi lại xóa đi, bắt đầu chúng ta sẽ lại làm ra một cái phong cách nữa là bố cục của chúng ta có nhiều kiểu. Cái này thì các bạn có thể ứng dụng rất là nhiều. Ví dụ tôi sẽ chọn vào đây nhá. Đây có nhiều bạn chưa hiểu đoạn này, tôi sẽ chơi trò là cắt dao, là cái kinh. Thấy à? Thầy nói kỹ cái phần rồi dao ạ. Thì để ý thôi nhá. Đây ạ, lập ra một layer mới. Chúng ta sẽ đổ một cái màu. Và tất nhiên là khi đổ cái màu thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ đổ màu như thế này. Alt. Và tôi sẽ để bình thường là 50% để cho mọi người là opacity 50%. Sau đó cũng tương tự như vậy, tôi lại vẽ ra một biểu tượng như thế này. Đây, một cái vùng chọn như thế này chẳng hạn. Vùng chọn này các bạn có thể đẩy nuôi xuống sang trái sang phải tùy theo ý định của các bạn. Và lúc này bạn lập ra một layer mới, bạn cũng đổ cái màu đó. Alt. Và lúc này các bạn để cho tôi một giá trị như sau, đó là gì ạ? 30%. Rồi, mọi người có nhìn thấy đoạn giao nhau của tôi không ạ? Được ạ. Ok. Có. Và để muốn tạo ra một cái miếng giao nhau như thế này thì bây giờ giao nhau nó nằm ở đâu? Nó có phải là cái miếng sáng nhất chỗ này không? Đúng rồi. Đúng chưa? Dạ. Vậy thì Đúng bây rồi. giờ để muốn giao nhau như thế thì người ta phải dùng một cái phương pháp như sau là giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Đây ạ. Tôi cho bạn xem nhé. Bạn có thể chọn vào một này, cần giữ Ctrl quay trở. Các bạn có đồng ý tôi quay trở lại vùng chọn của cái layer này, layer 2 không? Được. Vâng. Nhưng bây giờ tôi hỏi bạn nhé, nếu tôi không dùng trên layer 2 nữa, dùng có nghĩa cái layer 2 nó chỉ là cái lợi dụng để tạo là quay trở lại vùng chọn của nó thôi.
chứ không được dùng trên nó, bởi vì dùng trên nó bạn nhân bản nên làm sao ra được cái miếng giao nhau này, đúng không ạ? Đúng chưa? Cả nhà hiểu đoạn này chưa đã? Tức là thầy sẽ tạo vùng chọn ở trên cái layer 2 nhưng mà nhân bản ở trên layer 1. Cái đoạn đấy thì mình phải để ý này, cái layer 2 hay sau này là layer 10 hay này layer 100 thì nó chỉ là lợi dụng quay trở lại vùng chọn của nó thôi. Còn cái việc mà mình nhân bản trên thằng nào thì đấy là việc của mình, đúng không? Tại vì bây giờ nó chỉ có 3 layer thôi, có đúng không? Vâng. Nhìn này, cái layer nằm trên này là mình nhân đôi lên, layer nằm trên hay nằm dưới cũng không quan trọng luôn, là cái nào cũng được. Đó. Tức là mình chỉ lợi dụng để lấy cái vùng chọn. lấy vùng chọn đúng chính xác, chỉ lấy vùng chọn của nó thôi. Và sau khi mà layer này xong thì tắt luôn mắt cho các bạn xem mà tôi không cần đến nó nữa. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi. Rồi tiếp theo nhá. Bây giờ tôi hỏi bạn, nếu mà tôi ấn vào Ctrl G mà tôi vẫn để layer 2 này thì Ctrl G nó ra cái gì đâu? Có đúng không ạ? Nó đâu có phải mục đích đâu, mà mục đích của tôi là lấy cái gì? Đây ạ, tôi muốn lấy cái này này. Vùng chọn. Đúng rồi, tôi vẽ một cái hình cho các bạn dễ nhìn. Chứ một số bạn là vẫn chưa hiểu cái đoạn này. Ok, tôi muốn lấy đoạn này. Đây, tôi sẽ chọn cho nó một cái bút bê và tôi sẽ vẽ cho nó trong vùng chọn đây rồi. Tôi sẽ dùng cái vùng chọn ngoài. Ctrl Shift Y để tôi vẽ cho các bạn xem đây. Vẽ cái này, đây tôi muốn lấy cái đoạn này này. Thấy chưa? Bạn có nhìn thấy cái đoạn này của tôi chưa? Đây, đoạn này này. Trời ơi, Ctrl D. Đây. Khi bật lên là tôi muốn lấy cái này này. Các bạn hiểu cái tôi muốn lấy cái này chưa? Được rồi. Đó. Rồi, vậy thì sau khi mà lấy cái này xong thì tôi cứ quay trở lại vùng chọn nhá. Quay trở lại vùng chọn bằng giữ phím Ctrl tích thẳng vào đây, bỏ cái này đi. Vậy bây giờ nếu mà tôi ấn vào Ctrl G thì có phải là chính cái màu, cái đối tượng này chính là cái hình này không ạ? Đây là đối tượng mà tôi mong muốn đấy ạ. Đây tôi kéo lại cho bạn nhá, nhìn chưa? Nếu tôi ấn Ctrl G thì có phải nó nhân bản cái phần này không? Bởi vì phần này làm gì có. Các bạn nhìn đi, phần này của thằng hình này làm gì có chỗ này đâu, đúng không? Alo? Dạ, Vâng. Bây giờ nhá, trước khi làm cái đấy, ok, tôi sẽ chơi một cái trò như này cho các bạn. Tôi sẽ tắt mắt cái này đi. Tôi vẽ một cái vùng chọn như này. Được chưa? Thì các bạn có đồng ý với tôi vẫn ở trong cái thằng này không? Đúng chưa? Nếu tôi ấn vào Ctrl G thì có phải tôi sẽ lấy được miếng chỗ này không? Thì nó chỉ giao nhau mỗi đoạn này còn gì nữa, đúng chưa? Thì nó chỉ nhân bản chỗ này chứ nó nhân bản thằng nào nữa đâu. Làm gì có chuyện ở chỗ màu đỏ này là làm gì có chỗ màu đỏ đây, đúng không? Ctrl G. Sau đó thì tôi lại dùng cái vùng chọn quét qua chỗ này nữa, tôi ấn vào biểu tượng lại Ctrl G tiếp lần nữa thì có phải tôi lấy được cái miếng thứ hai là cái chỗ này không? Chỗ này chưa? Hiểu cái này chưa? Đúng rồi. Nhưng đây chỉ là Ctrl G theo kiểu mình làm tự do để cho các bạn biết thôi. Còn cái mục đích của tôi là tôi muốn tạo ra miếng giao nhau thì phải giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Thì khác gì tôi vẽ không? Nhưng lúc này nó có chủ định. Tôi chọn vào layer dưới. Và lúc này tôi chuột phải chính là cái layer số 1 này, ấn vào Ctrl G thì có phải nhân bản lên một lớp không? Thế ạ. Cho các bạn xem. Nha, layer của tôi đây. Và tôi ấn vào biểu tượng này số 1 này, tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl G này. Các bạn có nhìn thấy nó ra đúng cái việc đúng như vừa rồi chưa? Đúng rồi. Và lúc này chúng ta chỉ cần bật layer 2 lên thì có phải layer 2 nó trùng nhau vị trí đấy, bởi vì làm sao? Mình đang dùng vùng chọn của thằng layer 2 mà, đúng không ạ? Đúng chưa? Dạ vâng. Layer 2 đây, quay trở lại vùng chọn đây. Có đúng như hình của nó không? Đúng. Ok. Sau khi đã làm xong được cái này thì tôi đã có một cái chỗ giao nhau rồi thì tôi sẽ đưa lên trên tất cả luôn. Đấy, lên trên tất cả đây, miếng hình của tôi lại chuột phải chọn vào layer 3 cho nên trên tất cả đây. Miếng này tôi sẽ để là 100% cho các bạn dễ nhìn. Bây giờ tôi làm một cái việc như sau là tôi sẽ làm tôi quay trở lại vùng chọn của layer 3. Bạn thấy layer 3 của tôi chưa? Bây giờ tôi muốn là xóa thằng này và tôi muốn xóa thằng này. Tôi muốn xóa hai cái miếng này nhưng mà với vùng chọn nó phải to hơn. Và nó phải cách từ đây đến đây là 1 pixel hay 2 pixel tùy các bạn. Thì các bạn sẽ có một cái lệnh như sau này, chúng ta chọn vào Select, chúng ta chọn vào Modify và chúng ta chọn vào Expand. Expand nhé, là to ra này.
bạn chọn số 8 thì có phải vùng chọn nó to ra như này không? Vâng. Bây giờ tôi hỏi bạn nhé, nếu tôi đang là A3 chính là thằng này, mà tôi lại dùng cái vùng chọn này tôi ấn xóa đi thì còn tác dụng gì? Các bạn thấy tôi xóa chưa? Vâng. Alo, vậy thì lúc này tôi chỉ là tận dụng cái vùng chọn của layer 3 vừa rồi tôi vừa làm thôi. Tôi không dùng trên layer 3 nữa, tôi tắt đi. Bây giờ bạn muốn xóa thằng nào thì bạn chuột phải vào thằng đấy. Đấy. Thằng này thằng số 1 đây, tôi xóa đi thì có phải nó mất khe này không ạ? Nhìn đi chưa? Alo. Vâng, vâng. Bây giờ bạn này muốn xóa thằng dưới thì bạn này chuột phải thằng dưới, bởi vì mục tiêu của tôi là này. Ok, tôi lại xóa nha. Và sau khi xóa xong thì tôi ấn vào Ctrl D là dứt lại vùng chọn, thì bây giờ mới bật cái thằng số 3 lên thì nó là nhỏ hơn này. Các bạn nhìn thấy này chưa? Vâng. Alo. Và tất nhiên là sau khi đã có cái này xong thì bạn sẽ chọn cho tôi cái này là 100%. Tạo hình của chúng ta nó sẽ được như này. Vậy thì phía trên của chúng ta có thể để ra một cái ảnh, phía dưới là một cái ảnh được không ạ? Alo. Vâng. Đấy, đấy là vấn đề của chúng ta. Rồi tiếp theo, cũng tương tự như vậy chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ, đây là bố cục bên này bên trái và chúng ta sẽ đặt chữ bên phải nhé, các bạn nhớ nhé. Ok, chúng ta sẽ tắt bỏ cái này đi, không dùng nó nữa. Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, với những giá trị là chúng ta có thể tạo ra một cái hình to, như thế này. Tạo hình thì nó có nhiều kiểu nên là các bạn cứ thoải mái mà chúng ta nhìn. Rồi, sau khi làm xong thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ một cái màu. Sau khi đổ màu cái xong thì tôi lại dùng cái hình tròn nữa, tôi lại vẽ ra to hơn được không ạ? Được chưa? Các bạn có thấy không? Tôi chọn một cái hình to như này. Và sau khi đã có hình to xong thì tôi lại lập ra một layer mới. Tôi lại đổ một cái màu tiếp bằng phím A, tôi kéo vào đây. Và lúc này sau khi làm xong thì tôi chọn vào số 5. Sau khi chọn số 5 xong thì tôi được quyền dùng cái công cụ M và tôi quét qua từ giữa này cho các bạn. Đây là cái D giữa của tôi đây ạ. Các bạn có nhìn cái này giữa này của tôi chưa ạ? Rồi ạ. Ok. Và sau khi chọn xong thì bây giờ tôi sẽ đảo ngược vùng chọn với cái hình tròn to này bằng cách là Ctrl Shift Y. Thì có phải chọn bên ngoài không? Nếu tôi xóa thì có phải như này không các bạn? Alo? Vâng. Ctrl D. Vâng. Rồi, sau khi đã chọn xong bên này xong thì tôi sẽ chọn một cái phương pháp đó là tôi có thể quay trở lại vùng chọn cho đối tượng bằng cách là tôi dùng công cụ M và tôi quét qua một nửa bên này thì tôi xóa đi bên này được không ạ? Alo? Vâng. Thì có phải được hình bên này không các bạn? Vâng. Rồi, Vâng. bây giờ chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau. Tôi vẽ đây một miếng, một cái khe nhỏ như thế này. Hay bạn có thể vẽ từ trái qua phải tùy các bạn. Chưa? Và sau khi đã có cái này xong thì tôi được quyền là tôi xóa đi được không ạ? Tôi xóa đi thì có phải nó có một cái khe như này không ạ? Sau đó tôi lại cầm một đối tượng này, tôi cầm một đối tượng này, tôi xóa cái này được không ạ? Ví dụ thế. Và sau khi xóa xong thì bây giờ tôi lại có một cái hình này. Vậy thì làm sao để lấy từng cái hình này riêng ra mà trong khi đó nó giống như là một này? Thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ M và chúng ta quét qua một nửa của nó và chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng nhé. Các bạn nhìn này, tôi đang chọn vào đây chính là này, Ctrl X là cắt đi. Nhìn thấy không ạ? Và Ctrl Shift V là paste vào. Sau đó tôi lại dùng công cụ M, tôi lại quét qua phần thứ hai. Có nhiều bạn quên nhá, dạo này cứ ấn vào Ctrl X là to này, lại cắt miếng trên này. Đấy, vậy thì phải chọn đúng layer. Chuột phải chọn đây góc đã, Ctrl X. Sau đó Ctrl Shift V paste vào vị trí. Và cái thằng này thì chúng ta sẽ để nguyên nó bởi vì chúng ta đã làm xong rồi. Vậy thì tôi hỏi bạn nhá, ví dụ cái này là tôi đặt 50 và chuột phải chọn này 50 và chuột phải chọn cái này 50. 50 là opacity đấy, bạn chỉ ấn số 5 là được khắc như thế luôn. Vậy muốn cái này thì chúng ta có thể làm bằng ảnh được không ạ? Cho ảnh vào đây được không ạ? Alo? Cũng có thể. Alo? Dạ có ạ. Rồi, bây giờ tôi lại quay trở lại vùng chọn cho đối tượng cho các bạn giữ phím Ctrl và tích thẳng vào đây. Đây nhá, V này. Chuột phải chọn là cái hình tròn, giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Tôi sẽ làm vùng chọn này nó to ra. Bằng Select, chúng ta chọn vào Modify và chúng ta chọn vào biểu tượng là Expand. Và tôi lại chọn vào số 8. Bạn thấy to hơn chưa? Và sau khi to xong nha thì tôi chuột phải, tôi chọn vào đây. Một thằng đầu tiên tôi sẽ ấn vào đây. Tôi xóa đi, chuột phải thằng số 2 tôi cũng muốn xóa đi. Và chuột phải thằng số 3 tôi xóa đi. Vậy thì có phải là lúc này tôi có một cái ảnh bố cục tôi được như này không ạ? Alo?
Alo, alo. Alo. Vâng, Vâng, này, vâng. Rồi thì sau này các bạn sẽ đưa ảnh vào đây. Và cái này ảnh tổng quan và ảnh này trích đoạn, và bên này sẽ là chữ nhá. Rồi có những người thì bảo là thế, nhưng mà em muốn là nó phải đều nhau thì có được không ạ? Đấy, có những cái câu hỏi mà chúng ta sẽ làm những cái bố cục nó khác biệt như thế nào đó. Được không ạ? Rồi, vậy thì để muốn làm được điều đấy thì bây giờ tôi sẽ chỉ cho các bạn tiếp theo một cái giá trị nữa để các bạn nhìn vào đây ạ. Nào. Vùng chọn của chúng ta thì nó rất nhiều kiểu, nhưng mà chúng ta phải nắm chắc được. Nào, chúng ta sẽ dùng cái công cụ M. Và sau khi mà chọn công cụ M xong thì chúng ta cứ đổ màu thôi. Các bạn đổ màu thoải mái đi. Được chưa? Chúng ta sẽ chọn một cái màu khác để cho các bạn dễ nhìn hơn bằng lệnh Alt Delete. Sau khi đã có xong thì bạn sẽ copy, giữ phím Alt, copy này xuống đây cho tôi cái. Và tất nhiên là trong quá trình khi copy thì tôi giữ shift này tôi để nha. Để tránh trường hợp những cái khe này nó to quá, các bạn nhớ nhé, tôi không viết to đâu. To thì nó hay bị thô. Và khi kéo được một lần thì lần thứ 3 sẽ được nha. Rồi, sau khi chọn xong tôi chọn là chuột phải số 1 này, giữ shift chuột phải thằng số 2 chọn được 2 thằng rồi. Giữ shift chuột phải thằng số 3 được 3 thằng. Được chưa? Và sau khi chọn 3 thằng xong thì các bạn có thể ấn vào biểu tượng là Ctrl G. Được chưa? Ctrl G để căn với cái hình tròn đấy nó vào giữa của hình tròn có được không ạ? Ctrl G là group và Ctrl Shift G là lại tách ra. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Ctrl G. Ctrl G thì nó dễ làm hơn Ctrl E thầy nhỉ? Đúng rồi, tại vì mình chưa học đến Ctrl G mà. Thì hôm nay tôi đang nói cho bạn biết Ctrl G là group lại. Group lại thì mình có thể tách được ra, mình có thể điều chỉnh được nó. Đúng không? Ctrl G này, nhìn bên tay phải layer này thành một group này. Được chưa? Và không thích nữa thì Ctrl Shift G thì tự khắc tách ra thôi. Được chưa? Ctrl G. Tại sao phải Ctrl G? Bởi vì lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí group 1 bên layer 1 là hình tròn của tôi. Và tôi sẽ thực hiện một phong cách đó là căn theo trục nắm ngang. Nhớ nhá, đây là trục nằm dọc này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và trục nằm ngang của chúng ta thì nó đã chính xác rồi. Đây, ví dụ tôi sẽ chỉnh cái này nó lui xuống dưới một tí nhảy. Tôi chọn cả hai và tôi ấn vào đây thì từng khắc nó sẽ làm sao vào giữa. Và vào giữa nhà thì các bạn sẽ dịch chuyển sang trái sang phải. Thấy chính xác không ạ? Alo. Cái này nó giống bên Inut thầy. Thì cái vấn đề là mình biết thì em phải nhớ là mình học với vùng tròn, nhưng mình học tư duy để mình làm nó bố cục. Bởi vì cái bố cục nó quyết định rất nhiều thứ khác sau này, làm bao bì, nhãn mác, poster, standee, tờ rơi, tờ gấp, nó là bố cục mà. Nó chính là sự sắp xếp hình ảnh mà. Vậy thì có phải là mình tìm được nơi hình ảnh rồi thì cái bên này của các bạn phải là chữ, đúng không ạ? Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì mình có thể tích vào cái group này. Được chưa? Và chúng ta ấn vào Ctrl Shift G thì nó cũng tách ra này. Và lúc này chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau, là tôi chuột phải chọn nó đây này. Cho nên trên tất cả ba cái hình này các bạn có thể chọn là chọn 1, chọn 2, chọn 3 để chọn cả 3. Chúng ta có thể ấn vào Ctrl T. Và trong cái phần Ctrl T của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy cái biểu tượng warp của chúng ta nó không có. Nhìn thấy warp nó không có không ạ? Đó. Có nghĩa là bẻ cong của chúng ta không có. Vậy chúng ta có cách nào để tạo ra bố cục đều được không? Ok. Thì lúc này các bạn đã từng chọn cho tôi một giá trị là giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Lúc này sau khi đã có vùng chọn rồi thì bạn làm to vùng chọn lên. Thì không nhất thiết phải chọn vào Select và chọn vào Modify và chọn vào Expand nữa, mà chúng ta sẽ dùng cái công cụ M và chuột phải chọn vào Transform Selection. Bởi vì đây là hình tròn. Hình vuông thì luôn luôn là đồng dạng, đồng tâm rồi. Còn những hình khác sẽ không làm được điều này. Được chưa? Ok, ấn vào đây một cái. Lúc này chúng ta giữ phím Alt ra và chúng ta kéo ra như này. Và chúng ta kéo ra như này. Ok, mọi người có nhìn thấy cái vùng chọn của tôi đều chưa? Alo? Dạ thấy thì. Rồi, sau khi đã làm xong này tôi đảo ngược cái vùng chọn có được không các bạn? Alo? Dạ được ạ. Rồi, Ctrl Shift Y thôi. Thì có phải nó ra bên ngoài không các bạn? Và sau khi đã ra bên ngoài xong thì bắt đầu tôi mới làm thao tác là tôi chuột phải thằng số 1. Thằng này đúng không? Tôi xóa được không ạ? Tôi chuột phải thằng số 2 tôi xóa được không ạ? Tôi chuột phải thằng số 3 tôi xóa được không ạ?
Các bạn có thấy là nó xóa chuẩn hơn so với cái đầu tiên tôi làm, nhưng mà ba cái vạch nó đâu có bằng nhau, đúng không các bạn? Alo? Dạ đúng ạ. Rồi, Ctrl D. Sau khi đã làm xong đến đây thì tôi quay trở lại vùng chọn của thằng này, tôi giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Tôi lại dùng công cụ Select, tôi lại chọn vào Modify và tôi chọn vào Expand là to lên và tôi chọn số 8. Nó có một cái khe. Và đây là vùng chọn thì tôi không dùng trên layer 1 mà tôi phải chọn vào chuột phải với từng layer dưới thằng này này. Một thằng tôi xóa đi thì mất cái khe. Tiếp theo chuột phải thằng số 2 mất cái khe và chuột phải thằng số 3 để mất cái khe. Thì các bạn có nhìn thấy cái hình của tôi nó được nhảy không ạ? Và tất nhiên cái vùng chọn của thằng bên này tôi không cần thiết nữa thì dùng công cụ M và quét qua tất cả cái này và xóa dần đi delete một thằng. Sau đó lại trở về V chuột phải thằng số 2. Đây ạ, đây chuột phải đấy, đây ạ. Các bạn có thấy là chuột phải cái đâu có được. Nên như này, chọn đây này, xóa tiếp. Chọn vào thằng layer này và xóa tiếp nha là xong, Ctrl D. Đó, bây giờ thì hình của tôi đều có một cái hình như thế này. Thế giờ vẫn thừa này, một cái hình số 2 và một cái hình số 3. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Vậy đây là một trong những cái cách tạo hình mà các bạn có thể sử dụng được trong cái thiết kế của các bạn này. Xóa đi. Và tiếp theo nữa thì cái hình của chúng ta là nó có một hình rồi thì chúng ta sẽ có cái bố cục nữa là chúng ta có thể đặt vào đây. Trong trường hợp những cái bố cục theo hình như này thì đường cong đơn của các bạn rất là tốt. Các bạn nhìn thấy chưa? Giữ shift này, kéo mãi này thì các bạn có thể dùng Ellipse như này thì nó sẽ hợp lý hơn. Nhưng với điều kiện, nhớ nhá, với điều kiện này, đừng bao giờ để cái mép này sát tít vào xuống đây. Và phần này nó chỉ là phần phụ thôi, nên phần trên nó vẫn là tổng quan để việc thiết kế của chúng ta. Lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu. Thì bạn có hai sự lựa chọn là nếu bạn đổ màu trên thì nó sẽ tạo ra khung phía trên. Còn nếu bạn đảo ngược bằng Ctrl Shift Y thì nó sẽ làm sao đổ màu phía dưới cho các bạn bằng lệnh. Đấy, các bạn có nhìn không? Tôi chọn màu đen và tôi đổ màu cho các bạn bằng Alt đen này. Với cái này xong thì có dành cho những người lười và thường nếu làm lười thì thường chất lượng nó cũng chưa chắc đã được cao bằng trong một tí đâu ạ. Các bạn nhìn này, tôi có một miếng màu đen, tôi ấn vào Ctrl G lần thứ hai thì có hai miếng màu đen. Và hai miếng màu đen như này thì tôi sẽ làm sao tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ Shift tôi kéo lên như này thì có phải nó sẽ cao to lên như này không? Và chính vì cái việc này tôi chỉ ấn số 5 thì các bạn sẽ nhìn thấy nó có sự chuyển độ luôn. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Alo. Rồi ạ. Rồi ạ. Rồi cũng tương tự như vậy, bạn này ấn vào Ctrl G lần thứ 3 và bạn này ấn vào Ctrl T giúp tôi và này giữ Shift kéo lên nhảy thì bạn có miếng thứ 3. Là cái này thì các bạn chọn số 3 cho tôi. Thì lúc này các bạn có thể tạo ra một cái sự chuyển đổi cho đối tượng của chúng ta như thế này. Đây là một cách. Đó. Bạn thấy không ạ? Hình tròn chúng ta có thể như này được. Rồi tiếp theo cái hình tròn của chúng ta có thể làm theo cách bố cục như sau nữa là cũng có thể là như thế này. Nhưng mà lúc này chúng ta sẽ dùng một cái hình tròn ellipse ở phía trên. Đấy ạ. Rồi sau khi đã đến đây xong thì các bạn sẽ lập ra một layer mới giúp tôi. Và layer mới này thì các bạn sẽ đổi cho tôi một cái màu trắng. Được không ạ? Sau khi đã có màu trắng xong thì các bạn được quyền chọn lựa cho chúng ta một cái giải pháp là dùng cái vùng chọn hình tròn chúng ta vẽ vào đây. Tôi sẽ vẽ một cái hình tròn bằng tròn thật luôn. Sau khi làm xong đây thì tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu đen cho các bạn bằng Alt Delete để chọn vào Ctrl D rất là. Và lúc này chúng ta dùng một giải pháp đặt vào giữa bằng chuột phải chọn số 1, giữ Shift chuột phải thằng số 2. Được hai cái rồi thì ấn vào đây phát tử khắc vào giữa. Tiếp theo sau khi đã có cái giữa này tôi kéo xuống đây một tí, tôi có được cái hình số 1 này như thế này. Đây là một cái khung hình của chúng ta thiết kế thôi. Tôi có một hình này xong tôi giữ phím A tôi kéo sang bên này tôi có một hình số 2, nhưng hình số 2 này tôi sẽ cho nó nhỏ đi. Rồi cũng tương tự như vậy, giữ phím A này tôi sẽ đẩy sang bên này tôi cũng có một cái hình tiếp theo nha. Được chưa? Giai đoạn 1 tôi không biết là hai cái này nó có đều nhau không thì chúng ta có thể dùng một cái phương pháp. Các bạn để ý giúp tôi này. Nếu cho chắc cú ấy. Được nhá. Chuột phải đằng số 1, chuột phải đằng số 2. Nhìn thấy ngày chưa? Tôi ấn vào Ctrl G là group thằng 1. Sau đó tôi chuột phải đằng số 1 này, giữ Shift chuột phải đằng số 2 là group này. Nhìn chưa? Thì tôi ấn vào căn vào giữa. Đó, bạn thấy giữa chưa? Rồi sau khi đã có cả ba rồi thì tôi sẽ làm sao tôi chọn cả ba cái này. Tôi chọn là thằng số 1 tôi ấn vào Ctrl gì? Shift G tách nó ra.
có 3 thằng rồi thì tôi sẽ chọn cả 3 thằng và ấn Ctrl G, và lúc này tôi chuột phải số 1, chuột phải cái này và tôi ấn vào đây, được chưa? Căn vào giữa thôi. Bây giờ thì chính xác rồi còn gì nhá. Cầm này kéo lên trên một tí nữa, đây chuột phải chọn cái này kéo trên tí nữa. Lúc này sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl Shift G tách này, và bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là cắt hình. Tôi sẽ chuột phải thằng số 1, chuột phải thằng số 2, chuột phải thằng số 3, và lúc này chúng ta được quyền chơi một cái trò là Ctrl E. Ctrl E này ép lại thành 1. Và sau khi ép lại thành 1 xong thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ là quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Chúng ta dùng cái công cụ là Select, chọn vào Modify và chúng ta chọn vào phần to ra thì chọn vào Expand. Tôi sẽ chọn số 8 thì các bạn nhìn thấy khe chưa? Và nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chọn vào chính cái miếng màu trắng này và xóa đi thì tự khắc nó có một cái khe. Và cái khe của tôi đã hoàn thành. Và cái màu đen này tôi không nhất thiết tôi dùng nữa, tôi bỏ đi. Đây là một tạo hình cho một cái bố cục khung hình, các bạn có thể đặt vào. Đó, có thể là một cái đồ ăn hay cái gì đó tùy các bạn, được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy chúng ta sẽ chọn vào đây. Có nhiều người chúng ta sẽ quay trở lại vùng chọn cho nó, hay là chúng ta ấn vào biểu tượng là Ctrl G cho nó. Rồi cái Ctrl G thì các bạn sẽ chọn cho tôi là thuộc tính, cái này nó lên trên và xuống dưới đấy. Cái này tôi sẽ dịch xuống dưới 50 nhá. Nào, dịch xuống dưới là V này. Và ấn số 5 này. Thì các bạn cũng sẽ nhìn thấy là đây là một cái khe của tôi. Được chưa? Đó. Và sau khi đã có xong thì tôi chuột phải thằng đầu tiên chính là thằng này. Và với cái này thì các bạn ấn vào Ctrl O cho tôi thì chọn cho nó một cái giá trị để đồ ăn hay là cái gì đó thì nó cũng đều đẹp. Ví dụ tôi chọn vào đây là người. Ctrl A, Ctrl C, bởi vì người dàn nó chiều dòng ngang, tôi chọn một bố cục chiều dòng ngang. Ctrl C. Sau đó sang file thiết kế của các bạn thôi, cái này không cần thiết thì xóa đi. Chúng ta sẽ chọn sang đây và chuột phải chọn vào đây Ctrl V. Lúc này ảnh đã được đưa vào rồi thì các bạn ấn vào Ctrl Alt G giúp tôi và Ctrl T là thu nhỏ lại. Thu nhỏ lại bằng Ctrl trừ. Ảnh của chúng ta nó to quá, chúng ta kéo vào đây, chúng ta kéo vào đây. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ kéo vào đây cho tôi, thì lúc này cái hình của chúng ta nó sẽ được như này thôi. Nó sẽ được như thế này thôi. Enter. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái này nó đẩy lên đây một tí nữa thì nó sẽ đẹp hơn. Vậy trong trường hợp này các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau. Các bạn có thấy là tự nhiên lại bị che cái phần rượu ở đây không ạ? Alo? Alo? Vâng. Vâng. Thì có cách nào để sửa không các bạn? Chẳng nghe làm lại. Alo? Mình Giảm opacity. Giảm opacity sao được em? Bởi vì cái này là khung mà. Cho chui vào khung mà. Đúng chưa? Bây giờ tôi sẽ có một giải pháp này cho các bạn. Tôi sẽ chọn cả hai cái khung và cái này tôi cho tụt xuống dưới như này thì có được không ạ? Nào, dịch chuyển xuống dưới nhá. Dịch chuyển xuống như này được chưa? Nhìn được cái cốc chưa? Rồi đấy. Rồi, những cái phần khung này của chúng ta có phải bị thiếu không? Cái khung này của chúng ta bị thiếu không? Alo? Có phải nhìn thấy cái khung này bị thiếu không? Vậy thì bị thiếu trong trường hợp này thì rất đơn giản, dùng công cụ M vẽ một phát lên phía trên, đổ thẳng một cái màu trắng vào cho nó là xong. Ok, xong chưa? Các bạn hiểu cái này chưa đã? Vậy thì cái tạo hình của mình là mình đã làm xong. Vẽ cái công cụ, lấy công cụ màu vẽ vào, vậy là nó ra cùng màu với cái ảnh ạ. Thì rõ ràng đây là khung mà. Bình thường nhảy nhá, tại vì cái khung mình kéo tụt xuống thì có phải nó chỉ đến đây không? Nó bị thiếu cái đầu không? Thế nha, tắt cái mắt của cái ảnh bên trong đi thì có phải cái khung của mình chỉ đến đây không? Được. Bây giờ cái khung mình chiếu đến đây thì mình vẽ thêm cái này, mình đổ thêm màu trắng vào thì có phải khung nó nới rộng ra không ạ? Nào, có thấy nó nới rộng chưa? Ctrl N chưa? Đúng rồi. Rồi, vậy thì Ctrl N thì lại bây giờ chui vào khung mà. Vì cái này là khung rồi thì chui vào khung thì có phải nó hiển thị từ đây trên đây xuống đây không? Các bạn hiểu cái này chưa đã? Dạ vâng. Nên là nắm bắt được vùng chọn nó không phải đơn giản như các bạn nghĩ là tôi vẽ được vùng chọn. Ok, 100%, sau này thì chúng ta sẽ đẩy cái này lên 100% là xong rồi. Đó, thấy chưa? Một cái khung màu trắng của chúng ta đã xong. Rồi cũng tương tự như vậy, với cái khung này thì chúng ta có thể lợi dụng bằng cách là giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Các bạn lập ra một layer mới giúp tôi cái bài mà chúng ta đã thiết kế rồi. M, chuột phải, chọn vào chốc. Nhìn chọn phải, chọn là chốc chưa?
Dạ, vâng. Cái này là bài tạo viên. Và đã là tạo viên thì chúng ta có thể ấn vào một cái như thế này. Enter. Và sau đó thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là trắng. Và lúc này tôi sẽ chọn vào rơi tầm khoảng 2 thôi. Tôi ấn Enter. Thì lúc này cái khung của tôi nó sẽ là số 2. Đây ạ, nó là màu trắng mà nên nó sẽ trùng cái này, nhưng mà tôi kéo lên này này. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái khung này của tôi chưa? Alo? Dạ, thấy rồi đấy ạ. Được rồi, vậy thì với cái khung này sau này tôi sẽ chơi một cái trò như sau này, tôi cầm ở đây. Vẫn là cái khung đó để trang trí, rồi tôi ấn vào Ctrl Z lần thứ 2, tôi lại đẩy cái khung lên một tí nữa. Và cái này tôi giảm là 50% và Ctrl Z lần nữa và tôi lại đẩy tiếp này nữa, tôi sẽ chọn vào 30%. Đấy, có nghĩa là thực ra là tiêu chí khi mình làm thì thiết kế khung thôi. Nhưng cái khung của chúng ta nó đã mang tính chất trang trí rất là cao rồi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ. Vâng ạ. Dạ vâng ạ. Rồi, tiếp theo. Vậy thì hình tròn của chúng ta nó có thể kết hợp là nõm bên trong rồi nõm bên ngoài cũng được. Chúng ta lại xóa tiếp. Nào, lúc này chúng ta sẽ chọn một cái hình tròn như này. Chúng ta vẽ một cái hình tròn như này. Phóng to. Sau khi đã có lập bên này, lập ra một layer mới và chúng ta lại đổ màu bằng Alt-Delete. Sau đó lại vẽ một cái vùng tròn như này. Chúng ta lại lập ra một layer mới, chúng ta lại đổ màu một hình tròn như này. Sau đó chúng ta lại vẽ một cái hình như thế này. Chúng ta lại lập ra một layer mới. Mỗi cái hình này là tôi sẽ dùng một hình tròn nhá, được chưa? Nhưng màu trắng hết. Sau đó tôi vẽ một cái vùng như này. Tôi lại lập ra một layer mới, tôi lại đổ màu như thế này. Tôi lại vẽ một cái hình mới như thế này và tôi lại lập ra một layer mới, tôi lại đổ màu như này, được không ạ? Đó. Và sau khi đổ màu xong này, cái hình này thì xong thì tôi chỉ việc làm sao tôi vẽ một cái hình tròn lớn hơn. Bao quát nó làm tí. Đổ màu. Rồi dùng cái này là vẽ to hơn như này. To như này để làm sao đổ màu cho nó nhanh. Lập ra một layer mới là đổ màu. Tôi lại giữ shift, tôi lại vẽ vào đây, tôi lại lập ra một layer mới, tôi lại đổ màu. Ok, các bạn có nhìn thấy hình tôi vừa tạo hình không ạ? Dạ, có đấy ạ. Có ạ. Ok, và sau khi tôi đã tạo hình xong với những nhiều hình tròn xong, tôi được quyền chọn tất cả hình này, tôi ép nó lại thành một bằng Ctrl E. Thì có phải đây là cái khung không các bạn? Nhìn cái khung tôi chưa? Có ạ. Và cái khung này sau khi làm xong thì chúng ta chỉ cần quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Ok. Chúng ta sẽ chọn vào Select và chúng ta chọn vào Modify và chúng ta chọn vào Expand là to lên, tôi sẽ chọn là 16. Và gõ Enter thì nó sẽ được như này. Lập ra một layer mới và đổ cho nó một cái màu trắng. Và sau khi đổ xong thì tôi chọn vào Opacity bằng 50%. Ok, các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Các bạn có thể làm về thiên về bánh trung thu. Đó, mọi người hiểu cái này làm bánh trung thu được không ạ? Dạ, vâng. Ok, cho xuống dưới một tí nhá. Và lúc này cái hình của chúng ta nằm ở phía đây. Tôi kéo này cho các bạn xem này. Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến một cái thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn vào cái thư viện ảnh. Làm. Chúng ta chọn vào bánh trung thu. Trong phần bánh trung thu thì các bạn nhớ là nó sẽ có rất nhiều những tài liệu. Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn một cái tài liệu liên quan là Tết đoàn viên, nên là các bạn có thể chọn ở đây. Đây là tổng quan, làm là tinh thần. Nhìn vào đây người ta sẽ thấy là những trung thu rồi sẽ như nào đó. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang cái file thiết kế của mình thì cái này cũng không cần thiết để xóa đi. Đấy, làm thì chúng ta và chuột phải chính là đối tượng đấy đã. Đấy, chuột phải đúng nhá. Chọn hình copy rồi nhá. Thì lúc này chúng ta sẽ làm thế nào? Chúng ta sẽ sang bên này và chúng ta sẽ cần ấn vào Ctrl V cho tôi. Và lúc này chúng ta chọn vào Ctrl N G. Thì hình này có thể đặt cô gái chàng trai này. Có thể ấn vào biểu tượng là Ctrl T và thu nhỏ lại để làm gì? Đặt ông bà với cháu này. Nhìn thấy chưa? Và ví dụ trong trường hợp ông bà với cháu nó bị rơi vào trường hợp là nó bị ngược như thế này thì các bạn có giải pháp gì không ạ? Alo? Alo? Ctrl Z nhân bản. Ok, Ctrl Z nhân bản xong rồi lập xong kia đúng không? Thì bây giờ tôi cứ thử lập xong kia, tại vì cái này nó không phải là sản phẩm nên bạn được quyền lập. Bạn kéo nhảy được không ạ? Ok, hiểu cái này chưa? Alo, alo. Dạ, vâng.
Rồi, và trông nó khá là hợp lý chẳng hạn. Đấy, thấy chưa? Và tất nhiên các bạn có thấy là cái khung của chúng ta nếu không đầy đủ sắc độ sáng lên, nó giống như một cái khung, thì nó dẫn đến trường hợp nó sẽ làm sao? Nó không đủ để bắt mắt cái này. Nên thường thường cái này tôi đã đặt 100 cho các bạn xem nhìn này. Thấy bắt mắt hơn chưa? Trông nó sạch hơn chưa? Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ. Rồi ạ. Đấy. Và sau khi mà làm xong thì mình có thể chọn một cái hình tròn đặt vào đây chẳng hạn. Đây là một cái hình bánh. Ok, tôi sẽ đặt như này được không ạ? Thu nhỏ lại, tôi đặt vào đây. Lập ra một layer mới và chúng ta sẽ chọn một cái màu đó tên là trắng Andente. Cho nên trên tất cả. Sau khi đã có cái bánh màu trắng này xong thì tôi sẽ chọn một lựa cho nó một cái là Ctrl G. Tiếp theo một lần nữa tôi có hai cái màu hình tròn. Nhưng hình tròn này tôi sẽ đổ một cái màu khác để cho các bạn nhìn thôi. Tôi sẽ chọn một cái màu vàng. Và nhớ một điều rằng khi muốn thay màu một đối tượng thì chúng ta phải làm một cách nào? Các bạn có thể nhìn này. Chúng ta phải làm rất kỹ là này. Thứ nhất phải khóa nền, đúng. Rất là tuyệt vời luôn. Chúng ta chọn vào Andente. Rồi. Hai hình này đang bằng nhau thì chắc chắn là phải dùng Ctrl T rồi. Và dùng phím An để thu nhỏ lại một tí. Lúc này chúng ta đẩy vào đây thì có phải là chúng ta có một cái khung không ạ? Alo, mọi người nhìn thấy cái khung tôi chưa? Rồi, Ctrl O thôi. Bây giờ việc còn lại là của những chiếc bánh trung thu. Và bánh trung thu của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình làm sao cho nó đẹp mắt, cho nó bắt mắt một tí. Đấy, ví dụ như thế. Tôi chọn vào đây là cái hình này chẳng hạn. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của chúng ta thì chúng ta sẽ chuột phải vào cái hình đó. Ctrl V. Lúc này thì chúng ta dùng lệnh là Ctrl Alt G và Ctrl T để thu nhỏ lại. Lúc này thu nhỏ lại thì cũng phải nhìn, chứ còn đôi lúc mà chúng ta không nhìn thì nó sẽ gặp vấn đề đấy. Ok, chúng ta cầm vậy. Rồi các bạn hiểu cái này chưa đã? Alo. Rồi cái hình này của chúng ta thì chúng ta đã được học rồi. Vậy tôi hỏi bạn nhé, cái hình này của chúng ta có thể quay trở lại vùng chọn được không ạ? Đúng chưa? Cái nguyên tắc thiết kế là từ cái khung này bạn có thể trang trí được cho nó đẹp hơn không? M chuột phải, được chưa? Nhưng trước khi chuột phải thì có vùng chọn rồi thì phải có một layer mới. Có một layer mới rồi tôi muốn tạo viền, tôi sẽ chuột phải vào đây, chọn vào chop. Được không? Lúc này sau khi chọn chop xong thì tôi sẽ chọn vào số 2 thì các bạn sẽ nhìn thấy cái số 2 này của chúng ta nó được như này. Và chúng ta sẽ kéo vào đây, chúng ta dịch chuyển sang phải. Đó, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Rồi, nhưng mà có nhiều người bảo như thế nhưng mà cái này nó lại không đồng dạng, được chưa? Vậy thì mình rơi vào trường hợp như sau này, quay trở lại vùng chọn này. Dùng công cụ M chuột phải này, nhưng mà trước khi chuột phải chọn chốc thì các bạn sẽ làm cho nó to ra bằng công cụ Select. Chọn vào đây rồi lại chọn to ra. Và lúc này thì tôi không chọn 16 đâu mà tôi chỉ chọn là khoảng 10 thôi, enter một cái. Các bạn có nhìn thấy nó đều nhau chưa? Alo? Alo đủ. Rồi bây giờ sau khi đã có xong thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ lập ra một layer mới. Chuột phải, chọn vào, chuột phải vào vị trí này đúng không ạ? Nhưng mà phải trở về M nhá, chuột phải mới được này, chọn về chốc này. Lúc này chúng ta chọn vào số 2 thì các bạn sẽ có một cái đường viền nó sẽ đi rất là song song với cái này. Và cái lần này tôi sẽ chọn là số 5 thôi. Đấy, các bạn có thấy không? Tính trang trí nó bắt đầu có. Và sau khi đã có cái này xong tôi vẽ thêm một vài cái hình tròn bên ngoài để cho nó đẹp hơn. Lập ra một layer mới và đổ màu. Sau đó lại vẽ một cái hình tròn bên trong này, lập ra một layer mới này, đổ màu. Cho nên trên tất cả, và lúc này tôi có hai hình tròn, nhưng hai hình tròn thì tôi sẽ đặt là một cái 5 và một cái 3. Đây là trang trí nhé, các bạn nhớ nhé. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng này, hình của khung của cái này của các bạn, tôi dùng một cái thủ pháp như sau. Dùng công cụ M quét qua phần phía dưới. Được chưa? Nếu tôi xóa như này thì bị cứng này. Nhưng mà tôi dùng công cụ Shift F6 là làm về vùng chọn tôi vừa dạy xong. Tôi chọn vào khoảng 60% thì tôi xóa như này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái này sẽ chì vào nền cho các bạn. Các bạn nhìn này chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Đấy, cái này là chúng ta làm. Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ quay trở lại vùng chọn của thằng này là cái ảnh to nhất này. Tôi quay trở lại bằng cách nào? Tôi quay trở lại bằng cái khung, bởi vì nó chui vào khung thì nó mới có cái khung để tôi nhìn. Nhưng tôi sẽ lập ra một layer mới phía trên và tôi đổ một cái màu cho các bạn, đó là màu áo của ông, được chưa?
Đó, các bạn nhìn nhá. Và sau khi đã có cái này xong, tôi dùng công cụ M, tôi dịch chuyển sang trái. Với cái cách dịch chuyển như này thì tôi sẽ dùng cái công cụ là Shift F6 làm mềm vùng chọn. Nhưng nếu là mềm nhỏ hơn thì bạn hãy dùng thủ pháp cho tôi là Select, chọn vào Modify rồi chọn vào Contrast. Lúc này các bạn chọn số 6 hay số 8 gì đó thì ấn Enter thì nó nhỏ lại. Hay là chúng ta chọn vào Select một lần nữa, chúng ta chọn vào Modify và chúng ta lại chọn vào Contrast. Chúng ta sẽ chọn là số 8 tiếp theo một lần nữa, được quyền 2 lần. Được chưa? Cả lớp mình nhìn được cái này chưa? Dạ rồi. Alo. Và sau khi làm xong này thì bạn được quyền bạn ấn nút Delete thì có phải nó rất cứng không các bạn? Alo. Alo. Dạ vâng. Dạ đúng rồi. Rồi, thì bây giờ trước khi làm thì tôi dùng công cụ Shift F6 làm mềm. Tôi sẽ chọn nó rơi tầm khoảng 20%. Và lúc này các bạn sẽ thấy là tôi xóa đi thì nó sẽ mềm vào trong cái nền của các bạn. Các bạn có thấy có một cái khung đậm ở cái này không? Thấy rồi. Đấy, đây là giá trị đây, nhìn thấy chưa? Để tôi nhấn nhá cái ảnh này, nhìn thấy giống nó có chiều sâu chưa? Đấy, bánh trung thu có thể chọn như thế này. Rồi, chúng ta chọn vào đâu? Ctrl O thêm một lần nữa. Chúng ta sẽ chọn đến cái phần ổ E, chúng ta chọn đến phần Photoshop, chúng ta chọn đến tôi sẽ để ra một cái ổ E, chúng ta chọn vào đề thi chẳng hạn. Hình như thế. Để chúng ta sẽ chọn vào phần đề thi, chúng ta sẽ chọn vào phần tháng 9, tháng 10. Ok, trong phần này thì tôi có một cái gọi là bánh trung thu, và trong phần bánh trung thu tôi có một cái background. Tại vì background thì nó sẽ liên quan họa tiết hoa văn các kiểu như thế này. Các bạn nhìn thấy này chưa? Alo. Có ạ. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế của các bạn thì cái này cũng không còn nữa, tắt luôn. Cái này dùng cũng không còn nữa, tắt luôn. Và cái này thì chắc chắn có thì các bạn nhớ nhé. Phải làm cho các background nó mang hơi hướng cổ truyền, mang hơi hướng của việc cổ điển đó. Đấy. Ctrl V. Và lúc này sau khi đưa cái này sang thì cái ảnh của chúng ta nó bị to quá thì chúng ta nhỏ quá, chúng ta có thể cầm chúng ta kéo ra như thế này. Được chưa? Và sau khi kéo xong thì bây giờ làm thế nào để cho nó đầy đủ thì chúng ta có thể giữ phím Man, chúng ta copy này xuống dưới cho đồng tí này. Và trong quy trình khi copy này thì bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và đảo ngược lên bằng vertical. Đấy, lật đối xứng lại thì nó sẽ rất khít này, kéo xuống cho các bạn xem lên trên này. Sẽ đối xứng lại. Các bạn nhìn cái này chưa nhỉ? Dạ, hiểu rồi. Rồi, sau khi đã làm xong cả hai này xong thì bạn chọn cả hai giúp tôi và ấn vào Ctrl E. Và sau khi Ctrl E xong thì mình hãy dùng một là hòa trộn. Thì cái nền nó sẽ được ngay. Ví dụ hòa trộn làm sáng ảnh thì màu tối sẽ bị trượt tiêu. Hoặc là hòa trộn làm tối ảnh thì màu sáng sẽ bị trượt tiêu. Thì lúc này tôi chọn vào multi này, các bạn nhìn chưa? Các bạn có nhìn thấy cái chất liệu của tôi chưa? Ok, thế là chúng ta đã có một cái chất liệu. Và chất liệu này nó rất là hợp với cái giá trị mà tôi đang dùng trong cái phiên bản là cái này. Được chưa? Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Đấy nhá, tạo hình là như vậy. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi cũng không dùng cái này nữa, tôi lại xóa đi. Đấy, làm bố cục nhiều cũng chỉ để đi xóa thôi mà. Luyện thì phải luyện nhiều bố cục, chỉ luyện 1-2 cái bố cục. Và cái này về nhà là các bạn sẽ phải làm tự sáng tạo nhiều loại bố cục khác nhau. Có giao hình, có cắt hình, có như thế nào đó tùy các bạn. Nhưng tóm lại thì như vậy. Được chưa? Rồi tiếp tục, cái giá trị về cái hình của chúng ta nó cũng có những cái tạo hình như sau. Ví dụ có những cái hình như thế này. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái nền tảng, có một cái nền như thế này. Chúng ta có thể chọn cho nó một cái khổ giấy. Mà thầy ơi, nhưng mà em muốn khổ giấy này đang từ ngang trở thành dọc được không? Thì các bạn nhìn là chọn vào Image, chọn vào phần Rotation và chúng ta chọn 90. Với như này xoay cả khổ giấy này, các bạn nhớ nhá, ấn vào đây phát tự khắc khổ giấy chúng ta lên thành dọc. Đó, các bạn nhìn thấy dọc chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ tôi sẽ chọn một cái hình này, tôi sẽ đặt vào đây. Tôi vẽ một cái hình này, có thể là hình vuông. Và tôi lập ra một nền với bố cục vuông. Chúng ta sẽ đổ một cái màu tên là trắng. Sau đó thì tôi sẽ kéo sang đây, tôi có màu thứ hai và tôi có kéo sang đây là có 3. Và sau khi đã có cả 3 cái này xong thì các bạn nhìn này, tôi chuột phải chọn vào đây, chuột phải chọn vào đây và chuột phải chọn đây.
Lúc này thì chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G. Ctrl G xong thì chúng ta có thể ấn vào Ctrl T được không? Ctrl T được nhưng lại không có warp. Các bạn trên chuột phải này, các biểu tượng của warp của các bạn sẽ bị biến đổi nhá, nó không có độ sáng này, rồi chúng ta chọn về image, chúng ta cũng gọi edit này, chúng ta cũng không có warp luôn. Vậy thì tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức như sau. Để muốn bẻ cong nhiều đối tượng với nhau cùng lúc thì chúng ta sẽ chọn 1, chọn 2, chọn 3, được chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl T như này. Thì trong phần warp này các bạn không có này, các bạn nhìn chưa? Nhìn nhá, thì chúng ta làm một cái nào? Chúng ta sẽ chuột phải. Các bạn nhớ nhé, để muốn bẻ cong nhiều đối tượng một lúc, chúng ta sẽ chuột phải, chọn vào Convert Smart Object. Convert Smart Object có nghĩa là bẻ cong nhiều đối tượng một lúc. Bạn có thể tích vào đây. Và sau khi chọn xong này, bạn ấn vào đây cho tôi một cái thì nó sẽ trở thành một cái biểu tượng layer, nó có cái hộp thoại. Các bạn có nhìn hộp thoại không ạ? Alo? Alo, alo. Vâng ạ. Thì rồi, sau khi hộp thoại xong thì tôi sẽ tắt bỏ những cái này đi đây ạ. Vậy thì cái trường hợp này nó có nghĩa là gì ạ? Nó có một hộp thoại, có nghĩa là vậy thì vậy thì em muốn chỉnh cái này thì có được không ạ? Không chỉnh được. Đấy. Thì các bạn nhớ là Convert Smart Object chính là gom nó lại thành một đối tượng, nhưng khi muốn chỉnh nó thì phải tích thẳng vào cái ảnh thu nhỏ này, thì ngay tức nó nhảy ra một cái file mới cho các bạn chứa 3 cái ô trắng này. Nhìn nhá, nhìn này, tích vào đây này. Các bạn có thấy nó nhảy ra một cái file mới không ạ? Layer 1, 2, Photoshop 100%. Có nhìn thấy có 3 cái ô con trắng trắng cho này không ạ? Alo? Dạ, có đấy ạ. Dạ, thấy thầy ơi. Ok, tôi tạm thời tôi cứ để đây đã, tôi tắt bỏ đi. Hiểu chưa? Nó không mất đâu nhá. Các bạn hiểu chưa? Rồi, tiếp theo này. Vâng. Và lúc này Convert Smart Object xong thì chúng ta ấn vào Ctrl T thì ngay tức xuất hiện biểu tượng warp. Các bạn có nhìn thấy cái warp nào của tôi không ạ? Alo? Thấy thầy ơi. Rồi, khi tích vào cái warp này thì ngay tức các bạn sẽ có một cái nền tảng là có thư viện có sẵn, thì bạn có thể chọn vào đây là bẻ cong như thế này. Có hiểu cái này không ạ? Alo? Dạ rồi. Rồi sau khi đã có xong này xong thì bạn ấn vào chữ V cho tôi thì là bạn chấp nhận với nó, thì bạn đã có một cái nền tảng Ctrl T, bản thu nhỏ này, tạo bố cục lại. Ok, chúng ta đặt vào đây một tí được không ạ? Ok. Rồi, sau khi đã có xong cái này tôi sẽ kéo xuống dưới một tí để tôi tạo ra bố cục. Bố cục lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình tròn. Bạn vẽ vào đây ạ. Và nhớ một điều rằng trong quy trình khi vẽ thì tôi giữ phím cách để tôi điều khiển bằng tay. Đây là cái phần hình của tôi sẽ làm như nào. Convert Smart Object thì các bạn cứ thoải mái thì nó sẽ không sao đâu nhá. Các bạn nhìn thấy chưa? Rồi, sau khi đã chọn xong cái này thì tôi sẽ chơi một cái trò như sau. Tôi dùng công cụ M. Tôi muốn thêm cái phần này thì bằng tôi giữ shift này, tôi quét qua này thì có phải là thêm không? Alo, các bạn có hiểu phần này của tôi chưa nhỉ? Hiểu rồi ạ. Nhưng lúc này sau khi đã có xong thì tôi đảo ngược vùng chọn vào Ctrl Shift Y. Thì có phải chọn phía trên không? Tôi lập ra một layer mới. Và lúc này tôi đổ một cái màu mới cho bạn bằng lệnh là Identity. Thì có phải đây là cái màu của tôi không? Lúc này sau khi làm xong thì cái phần này Convert Smart Object chúng ta đăng ở đây, tôi cho lên trên tất cả cho các bạn. Và lúc này cái hình này tôi đang thấy hơi bé quá, tôi ấn vào Ctrl T và tôi có thể kéo như này một tí. Tôi có thể kéo nhẹ một tí, được chưa? Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Rồi. Ok, chúng ta ấn vào Ctrl T thêm một lần nữa thì chúng ta ấn vào warp để thử sự xem. Thì cái warp thì nó lại quay trở lại cái bản cũ. Thì các bạn có thể cầm cái này kéo xuống dưới một tí để cho nó đúng theo đường cong. Các bạn có nhìn thấy theo đường cong không? Alo? Rồi, enter. Phần phía dưới thì đặt chữ thì tôi không nói rồi, nhưng phần phía trên thì các bạn đặt hình. Các bạn cứ chọn vào cái hình trên cho tôi. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế để chuột phải chọn vào đây đúng không? Chuột phải chọn hai đúng không? Ctrl V. Lúc này chúng ta chọn vào Ctrl G thì có phải hình của chúng ta sẽ được chui vào như này không ạ? Alo? Dạ đúng ạ. Cái background này tôi sẽ thay đổi thành màu đậm đi để cho các bạn nhìn nó dễ hơn bằng Identity. Đấy, thấy chưa? Đấy, ảnh của khung của chúng ta có thể thiết kế như này. Được chưa? Và cái hình này chúng ta có thể nuôi xuống như thế này. Được chưa? Đấy, sau khi làm xong. Thế em muốn cho ảnh chui vào đây có được không ạ? Thì người ta có một cách là để muốn chui từng ảnh thì có được không? Thì nhớ này,
Tại vì Convert Smart Rect thì bản thân nó chính là quản lý riêng, nên là tôi sẽ tích đúp này, tích đúp vào cái Convert Smart Rect là chính cái này, nhìn chưa? Tôi tích đúp vào đây. Nó sẽ sang đây, tôi có 3 layer, layer 1, chuột phải layer 1, chuột phải layer 2, chuột phải layer 3, có 3 cái layer không ạ? Ctrl R. Lúc này bạn tha hồ chọn cho tôi một cái giá trị như sau là ổ E, chúng ta chọn vào thư viện ảnh. Chúng ta chọn vào tên là gọi là đồng hồ. D đồng hồ đây, và trong cái quy trình đồng hồ thì các bạn có thể lựa chọn là, ví dụ tôi chọn một cái đồng hồ đầu tiên, ví dụ là cái này. Sau khi tôi chọn xong tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và tôi tắt file đi. Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và tắt đi. Lúc này tôi chọn vào thằng giữa, là thằng này đúng không? Tôi ấn vào Ctrl V. Lúc này ảnh quá to thì tôi cứ chọn vào Ctrl Alt G để chui vào đã. Và lúc này thì Ctrl T thu nhỏ lại. Đấy, thu nhỏ lại thì các bạn có thể nhìn thấy đồng hồ tôi vào thằng giữa chưa? Alo. Dạ rồi. Dạ rồi ạ. Một thằng. Và sau khi mà chui vào xong này mà không có biến đổi nhiều thì bạn cứ ép vào thành một đi bằng Ctrl E giúp tôi. Bây giờ cái thằng thứ hai tôi lại chọn là thằng này, tôi lại ấn vào Ctrl O lần thứ hai. Và lúc này tôi chọn một thằng thứ hai như sau. Có rất nhiều loại đồng hồ nên là mình cứ chọn thôi. Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và sau đó tôi lại tắt đi. Chuột phải thằng số 2 này, Ctrl V, được chưa? Lúc này các bạn ấn vào Ctrl Alt G giúp tôi thì tôi ấn vào Ctrl T thôi. Ấn Ctrl Alt G là chui vào, còn Ctrl T là thu nhỏ phóng to cái hình đã chui vào thôi. Đó, các bạn thu nhỏ lại. Nhớ là giữ phím man nhé. Đó, tôi có được cái hình số 2. Và tất nhiên là chỉnh làm sao cho nó đẹp. Được chưa? Rồi chúng ta ấn F lại bằng Ctrl E. Và cũng tương tự như vậy, chuột phải thằng số 3, Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn một cái hình nữa, đó là hình màu trắng chẳng hạn. Tôi sẽ chọn cái này này. Hiện lại cũng tương tự như vậy, Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và tắt đi. Lúc này bạn sẽ sang cái file thế này thì các bạn ấn vào Ctrl V giúp tôi, còn lại chọn vào Ctrl Alt G, lại Ctrl T và thu nhỏ lại bằng phím A. Ok, sau khi đã chọn rồi xong nhé, ba cái khác nó bằng nhau thì các bạn sẽ ép nó lại thành một bằng Ctrl Alt. Ctrl Alt gì? Ctrl Alt G. Ctrl E. Ctrl E lại ép lại một thành một. Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là cả ba cái thằng này nó đều là chui vào trong cái file mà chúng ta vừa file Convert Smart Object chưa? Dạ đúng rồi. Ok, và sau khi đã làm xong này thì các bạn sẽ phải thực hiện một thao tác là gì? Bạn sẽ phải lưu cái file này lại, xếp cái file này lại thì nó tự khắc nó chạy sang cái Smart Object của file thiết kế của các bạn. Đấy, chúng ta chọn vào file và có biểu tượng là Ctrl S này. Nhìn thấy Ctrl S chưa? Alo. Thấy thầy ơi. Ấn nha. Rồi xong. Thì bây giờ bạn nhìn này, tôi nhảy sang đây này, tự khắc nó có luôn. Alo. Nhìn cái này chưa? Dạ rồi. Dạ vâng ạ. Ok, có nghĩa là đây nó dạng như giống như là mock up đây các bạn. Giống như mock up của đối tượng, chúng ta muốn bẻ cong hay là cái gì đó. Và cái này nó lại muốn điều chỉnh thì muốn thay một cái khác đều được hết. Nhớ nhá. Muốn thay cái gì cũng được. Còn các bạn sợ sau này khi bạn học sâu thì bạn có thể làm cho cái hình này nó không bị méo hình cũng được cơ. Còn bây giờ nó bị méo hình bởi vì nó bẻ cong theo, đúng không ạ? Nhìn này, để muốn tạo viền cho đối tượng thì người ta làm bằng cách nào? Đây này, hình của các bạn đây. Bạn có thể lập ra một layer mới, đổ một cái màu mới, được không ạ? Đây, lập ra một layer mới nha. Và cái này dưới cùng tôi sẽ đổ một cái màu trắng, được không ạ? Đây, Ctrl đen. Và sau đó bạn xếp lại với nhau, Ctrl S lại, thì Ctrl S lại nhé, file này, Ctrl S lại như này. Rồi thì sang bên này thì nó có cái màu trắng này, nhìn thấy chưa? Nhưng bây giờ muốn màu trắng nó rộng ra thì chắc chắn là cái hình này nó phải làm gì? Mở rộng khung hình của ba cái này ra với nhau thì nó mới làm được điều đó. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta cũng chưa cần thiết cái đấy lắm. Rồi tiếp theo bây giờ thì tôi sẽ quay trở lại với cái này. Cũng tương tự như vậy thì với cái hình này thì các bạn có thể có rất nhiều kiểu để lựa chọn. Ví dụ các bạn vẽ một cái biểu tượng đường cong từ trái qua phải như thế này. Sau khi vẽ xong bạn lập ra một layer mới giúp tôi và lúc này tôi đổ một cái màu trắng. Sau khi đã có màu trắng xong thì hai cái này bằng nhau rồi thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi biểu tượng watt. Mà cũng tương tự như vậy tôi dùng cái thủ pháp giống hệt như thằng trên, nó ấn vào đây. Thế nên tự khắc tôi sẽ điều khiển được cái vấn đề là watt bao nhiêu % này các bạn kéo này, nhìn chưa? Ok, các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Dạ rồi. Rồi ok, enter thôi. Dứt lệnh xong.
Và cái này thì tôi dùng công cụ V và tôi đẩy đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Giờ cũng tương tự như vậy thì với cái hình này tôi có thể vẽ một cái hình từ trái qua phải như thế này, và tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ màu được không ạ? Và cái này thì các bạn sẽ dùng cái phương pháp là Ctrl T tiếp theo một lần nữa, và chúng ta lại chọn vào Wrap và chúng ta lại chọn vào biểu tượng. Cái này thì các bạn sẽ phải tự điều chỉnh để làm sao cho nó phù hợp nhé. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi sau cái này thì bạn ấn Enter giúp tôi để rất lệnh, và chúng ta kéo cái hình này xuống là chúng ta có được điều chúng ta mong muốn. Đó. Ok. Mọi người nhìn cái này chưa? Rồi, thì cái bài hôm nay thì tôi hướng dẫn cho các bạn về cái cách là biến đổi vùng chọn các kiểu, làm mềm vùng chọn, rồi cộng vùng, trừ vùng, rồi các kiểu đấy. Thì các bạn nhớ là xem xong bài này và về nhà thì chúng ta sẽ phải tập luyện với cái bài vùng chọn một cách kỹ lưỡng nha, để làm sao làm ra tất cả những cái hình thái về bố cục, để sau này chúng ta là áp dụng cho đồng hồ, chúng ta áp dụng cho giày da, chúng ta áp dụng cho bất động sản đều được hết. Được không ạ? Alo? Dạ vâng ạ. Rồi, Dạ được ạ. với cái bài này thì các bạn có câu hỏi gì không? Thầy ơi, cho em hỏi xíu. Ừ. Cái lúc mà mình canh giữa hai đối tượng hoặc nhiều đối tượng với nhau á thầy, nếu như mà AI á, thì ví dụ như là em lấy cái hình của cái ảnh mà đang chui vào á, em lấy cái hình này, em chọn hình đó và cái đồng hồ đi, rồi em click vô cái ảnh một cái nữa để làm cái điểm chuẩn, thì sau khi mà em chọn canh đối tượng á, thì cái đồng hồ nó sẽ nhảy theo cái đối tượng của mình. Còn như bên Photoshop thì mình làm như thế nào hả thầy? Ví dụ nhá, trong trường hợp này khi mà chúng ta chọn vào đối tượng số 1, đối tượng số 2 đúng không? Ví dụ cái này đi. Dạ. Chọn vào 1, sau đó thì phải chọn vào cái thằng số này đúng không? Là 2 thằng đúng không? Và chúng ta ấn vào biểu tượng này, chuột phải này, chọn thằng số 1 này. Giữ shift chuột phải thằng số 2 này, cái khung này, nhìn chưa? Chúng ta ấn vào đây là căn giữa. Thì cái thường là các bạn có thấy là cả hai nó đều chạy không? Dạ thấy ạ. Đúng chưa? Đúng chưa em? Vậy thì ví dụ nhá, bây giờ mình chọn vào chuột phải chọn thằng dưới này, giữ shift chuột phải thằng trên xem có ra gì không nhá. Lại chọn vào đây. À, vẫn là chạy, đúng không ạ? Vậy thì ở đây nó sẽ có một cái tiêu chí là nếu tôi tích vào đây mà tôi ấn vào cái khóa thì sao? Được chưa? Xong chưa? Xong chưa? Đã thử nhá. Rồi ok, chuột phải đằng số 1. Giữ shift chuột phải đằng số 2 và ấn vào nút. Lúc này thì khi em ấn vào thì nó lại mất biểu tượng cái khóa đúng không? Ok, bây giờ thử xem còn có cái phong cách gì không. Ok, tôi tích vào đây. Nào, chuột phải chọn vào thằng số 1, chuột phải thằng số 2. Được chưa? Và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng là căn. Tôi sẽ khóa lại. Đó. Vậy thì khóa lại bằng cách nào bây giờ? Rồi, ấn vào đây nhá. Chuột phải lại. Cũng không có khóa. Vậy thì chắc có lẽ là nếu mà các em không làm được cái điều này thì em sẽ chuột phải chọn thằng số 1, chuột phải thằng số 2 này. Mình sẽ chọn vào vị trí là căn với cái khổ giấy của chúng ta nữa. Là cái đằng này, nhìn chưa? 1 nhá, 2, 3. Background của chúng ta này. Chọn thằng số 2 này. Cái con bắt smart object này, như cái thằng này với cái thằng background này. Nhìn thấy không ạ? Thì nó vẫn giữa này. Em thấy thế chạy vào giữa chưa? Dạ thấy ạ. Cái thằng này em buông ra, em sẽ giữ thằng background cho thầy. Chọn 1, chọn 2, chọn 3. Background đã được khóa rồi này. Thì em sẽ ấn vào đây thì tự khắc nó sẽ làm sao căn vào giữa hết cho các em. Ví dụ chuột phải kéo 1 này, chuột phải kéo thằng 2 này. Chọn cả 3 luôn. Đây, sau đó thì em sẽ giữ phím Ctrl là chọn cả 3 và ấn vào đây. Ok. Thì lúc này các background của chúng ta là lấy điểm là căn vào giữa thì chúng ta có thể chọn vào giữa như thế này nhá. Đó. Dạ rồi. Ok, tiếp theo về nhà thì cũng chắc cũng phải định rất là nhiều cái này thôi. Và từ cái input thì các bạn nhớ là các bạn học đến bài 2, bài 3 rồi, sau đến bài hôm sau thì mình sẽ lấy cái file input sang cái file thiết kế từ bên này, nó sẽ làm rất là nhanh nhá. Ok, còn câu hỏi gì nữa không nhờ bạn nhỉ? Thầy ơi, nếu mà convert smart object thì luôn luôn phải lưu cái convert đi lại đúng không thầy? Mình lưu lại thì nó mới nhảy sang.
nó mới nhảy. Khi làm xong mình tắt cái convert gì được không? Được chứ, mình phải biến là chuột phải chọn vào rasterized đây, rasterized đây ạ. Có nghĩa là đưa cái định dạng layer đó về layer thường, và layer thường như này thì nó sẽ mất cái file bên này đi, nó sẽ mất cái file này nhé em nhá. Có nghĩa là đối tượng thường, nhưng cái convert smart object thì nó có một cái lợi thế như sau, nhìn nhá, đối tượng thằng này. Nếu trong trường hợp mà khi mình đưa ảnh vào, em thu nhỏ nhá, em thu nhỏ nhẹ nhá, nhìn thấy chưa, em có thấy là hay bị nhỏ nhảy không ạ? Nó bị vỡ hình, và đôi lúc khi mà ấn enter, em quyết định em ấn enter có nghĩa là ok, thế này được rồi, to nha, được rồi, enter một cái. Và khi enter to nha một cái rồi thì cái ảnh của chúng ta không phải convert smart object, thì chúng ta muốn lại thế nhỏ quá lại phóng to nha, thì ảnh chúng ta bị vỡ. Em có thấy bị vỡ không? Rồi ok. Nhưng mà convert smart object nó có một cái hay này như này, chuột phải convert smart object nhá, được chưa? Nếu em thu nhỏ như này, cực kỳ bé, đúng không? Enter, rất là. Và em thấy tự tin là em không thấy tự tin cái chuyện là nhỏ quá, bây giờ làm nào to ra. Ok, Ctrl T thì em nhìn này, phóng to ảnh vẫn thế. Nhìn chưa? Convert Smart Object là giữ nguyên được bảo toàn về cái kích thước của cái ảnh, không có thằng nào đụng được vào. Và tất nhiên là dùng công cụ M, em dùng này em xóa được không ạ? Delete này, em nhìn đây không xóa được đúng không? Ok, Convert Smart Object như vậy. Và Convert Smart Object nó có một cái phần cực kỳ quan trọng là sản xuất thương mại. Sản xuất thương mại nghĩa là sao? Ví dụ như là tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái là tôi ấn vào đây, tiếp theo chọn vào đây, và tiếp theo chọn vào đây. Ví dụ như này, tôi có một cái bố cục và tôi sẽ chọn một cái bố cục đó là hình tròn như này, tôi vẽ vào đây cho các bạn, được chưa? Sau đó tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu cho các bạn. Sau khi đổ xong thì tôi được quyền là dùng cái ảnh của tôi là khi như là người là Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì tôi ấn vào chuột phải chọn cái này đúng không? Ctrl V đúng không? Thì trong trường hợp này thì em chỉ cần dùng cái lệnh là Ctrl G thôi, là ảnh của chúng ta chui vào. Mọi người có nhìn này không ạ? Và chúng ta tắt luôn cái này đi, không thiết. Ok, hiểu cái này chưa nào? Nhìn này chưa? Xóa đi. Nhưng ngày mai em lại có một cái bố cục rất là đẹp như này rồi, em bảo là thầy ơi, em muốn thay đổi cái ảnh này được không? Em muốn biến cái ảnh này thành một cái ảnh khác được không? Thì em nhìn này, cái ảnh của chúng ta là đây, đối tượng các bạn, chúng ta chuột phải này, Convert Smart Object. Nhìn cái thằng Beckham chưa? Alo? Dạ vâng. Thì bây giờ nhé, nếu Convert Smart Object rồi thì em chỉ cần tích đúp ra một cái, đây là một cái file thiết kế mà nó có chữ rồi, nó có bố cục rồi. Nhưng bây giờ nó đang làm cho đồng hồ, bây giờ tôi muốn làm cho trang sức được không? Đấy, thì bây giờ em muốn thay đây, em nhìn này, tích đúp vào đây, bố cục của tôi nhé, nhảy sang, tự nhiên nó nhảy sang một cái ảnh mới chưa? Alo? Vâng. Thì lúc này em chỉ việc ấn vào Ctrl O, em chọn vào một cái thư viện ảnh, em chọn vào trang sức. Thì trong phần trang sức của em thì em sẽ tích đúp vào cái hình trang sức mà em mong muốn. Ví dụ như em chọn một cái cô gái như thế này chẳng hạn, em ấn đây, open, được chưa? Đây là cái ảnh mà ấn vào Convert Smart Object tự nhảy ra. Và cái này là ảnh của chúng ta cần phải thay để làm ra một cái sản phẩm, làm một cái banner, một cái poster cho ngành mới của chúng ta. Chúng ta chọn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C copy cái ảnh này và sang file này, tôi đè lên trên cái ảnh này được không ạ? Mọi người nhìn thấy tôi đè lên chưa ạ? Rồi nó tự nhảy sang cái ảnh này. Nhưng mà mình đã xếp đâu, mình phải xếp lại. Mình phải lưu lại. Mình phải lưu lại, chọn vào file, chọn vào lưu lại như này này. Người ta gọi là sản xuất thương mại mà này. Thì ấn vào đây, các bạn nhìn này, tích vào đây phát là tự khắc thiết kế tôi lại có cái này. Đấy, em thấy không? Và bây giờ nhá, tôi hỏi lại nhá, bây giờ tôi tắt này đi được không ạ? Tôi cũng tắt cái này đi được không ạ? Thì cái này nó có hai Convert Smart Object là tôi tích đúp vào thì nó sẽ làm sao? Tích đúp vào thì nó vẫn nhảy ra thành hai cái. Các bạn có nhìn nhảy thành hai cái chưa? Đấy, cái vấn đề nó rất là lợi thế trong cái chuyện là Convert Smart Object thì chúng ta sẽ thay cái ảnh này, chúng ta mang cái ảnh này, chúng ta làm cái bố cục, nhiều cái bố cục này thì chúng ta sẽ là lợi thế là để sản xuất hàng loạt, được không? Ví dụ làm cho mỹ phẩm, làm cho thời trang cái gì đó thì chúng ta dùng Convert Smart Object nhá. Ok, mọi người
Alo, alo. Nghe thầy ơi. Rồi, các bạn còn khúc mắc gì không nhỉ? Dạ không ạ. Alo? Dạ không ạ. Ok, vậy chúng ta nghỉ nhé, các bạn nhớ nhá. Vâng, em chào thầy ạ. Dạ Em chào thầy. thầy ạ. Chào thầy. Ừ. Chào mọi người. Chào mọi người ạ. Chào mọi người. Cả nhà.